Tôi quát luôn triệu tiền vay mạng đen. Thế chấp của thật N lần. Bán luôn linh hồn 666 lần. Chỉ để mua cái danh tính cảnh viên nhỏ nhoi. Từ đó một vị thần ra đời. Kỳ lạ. Tìm bổn tọa có việc gì? Phát hiện ký chủ bị lôi đến thế giới khác. Hệ thống mua danh tính đã kích hoạt. Nhấn để xem danh tính có thể mua hôm nay. Không phải chứ, tôi đang chuẩn bị đi học mà. Chớp mắt qua cái hầm. Đưa tôi đến xó nào rồi? Hệ thống thế giới khác. Hệ thống giới thiệu chức năng đi nào. Hệ thống. Ôm. Xem ra cái hệ thống này không thông minh lắm. Diệp Phàm thử một phen, thấy không thể giao tiếp. Tập trung chú ý, niệm thầm hệ thống, một bảng điều khiển hiện ra. Họ tên Diệp Phàm. Các chức năng khác chưa mở khóa. Cửa hàng hôm nay nhấn để xem danh tính. Diệp Phàm nhìn bảng điều khiển sang chảnh. Cạn lời luôn. Ngoài cái tên và cửa hàng ra, chẳng còn gì khác à? Danh tính cảnh viên quyền hạn 1. Điều tra về nguyên tắc, bạn có quyền điều tra bất cứ ai. Bất cứ đâu, bất cứ việc gì. Tạm giam mỗi 7 ngày. Bạn có thể tạm giam một phạm nhân về đồn. Phạt tiền, bạn có thể xử phạt các hành vi phạm quy tắc. Từ 500 đến không giới hạn. Giá danh tính giảm còn không ưa, 1%. 10 vạn quy tắc tệ, lưu ý đây là giá ưu đãi người mới nhé. Thần thám mà về nguyên tắc là tìm đồn cảnh sát nộp phạt. Có quyền hạn này rồi. Về lý thuyết mà nói, mình có thể mua được tất cả danh tính xuất hiện sau này. Đúng là bước lên mây xanh, thăng tiến vèo vèo. Còn lý thuyết là vì dòng chữ nhỏ nhắc nhở phạt tiền có 2 bước. Thứ nhất, không phạt nguyên tắc. Thứ hai, không phạt kẻ liều mạng. Cho nên phạt tiền có khi sơ sẩy một cái là bay màu luôn đấy nhé. Chỉ cần khảo sát kỹ trước khi làm. Dù không phạt, không gian của hai quyền hạn này vẫn rất lớn. Nếu không có danh tính nào tốt hơn thì mua nó vậy, Diệp Phàm thầm nghĩ trong lòng. Sau đó lật sang trang tiếp theo, kết quả là chẳng còn trang nào nữa. Xem ra cửa hàng mỗi ngày chỉ là mới được một danh tính. Mua thất bại. Số dư tài khoản của bạn là 0. Gợi ý nhỏ, vui lòng dùng tiền tệ thế giới này. Dùng quy tắc tệ để giao dịch. Mua hàng không đồng thất bại. Diệp Phàm nhìn sang cô gái ở ghế bên cạnh. Tóc che nửa mặt, không nhìn rõ diện mạo. Người đẹp chào cô, có thể cho tôi mượn 10 vạn không? Cô gái nghe Diệp Phàm nói xong, chỉ dùng con mắt lộ ra bên ngoài, nhìn hắn như nhìn kẻ ngốc. Cô ấy thay đổi rồi rủ cô gái trên trái đất. Và cô gái trước mặt ăn mặc giống hệt nhau, nhưng tuyệt đối không phải cùng một người. Nghĩa là đây không phải xuyên không tập thể. Nếu không có hệ thống, chỉ dựa vào quan sát của bản thân, sẽ chẳng phát hiện ra mình đã xuyên không. Không mượn được tiền Diệp Phàm, cộng thêm đủ loại vấn đề ập đến, tâm trạng có chút bực bội. Hắn định kéo rèm cửa nhìn phong cảnh bên ngoài, nhưng khi tay vừa chạm vào rèm, một bàn tay trắng nõn nắm chặt lấy cổ tay hắn. Thằng nhóc ngốc nghếch này ở đâu ra vậy? Chẳng hiểu chút quy tắc nào cả. Khoảnh khắc này Diệp Phàm thấy xi dâu trong người đông cứng lại. Tất cả hành khách xung quanh đều mở mắt, nhìn hắn bằng ánh mắt muốn xử lý hắn. May mà họ chỉ nhìn một lát, rồi lại rời tầm mắt đi. Vừa rồi hắn thật sự muốn tiễn mình đi rồi. Diệp Phàm không dám manh động nữa, chỉ đành nhìn quanh quất tìm manh mối. Lại làm gì thế? Lấy tôi cái tối của tôi. Diệp Phàm mở túi ra, bên trong chỉ có một giấy báo nhập học. Hắn nhìn kỹ tờ giấy báo, lại nhìn màn hình hiển thị ga cuối của đoàn tàu, phát hiện ra là cùng một địa điểm. Này chào cô, tôi muốn hỏi một chút, giấy báo nhập học này là thật hay giả vậy? Kiếp nạn lúc khởi đầu, đợi lát nữa tàu đến ga rồi tính. Chẳng còn chỗ nào đi đành phải có nước còn tát vậy. Hy vọng tờ giấy báo này vẫn dùng được. Cô gái bên cạnh thấy mình thật đen đủi. Chỉ đi tàu cao tốc thôi mà, sao lại gặp phải hạng người kỳ quặc thế này? Lại tặng cho Diệp Phàm ánh mắt nhìn kẻ thiểu năng. Là thật đó, cảm ơn nhé.
Đoàn tàu sắp đến ga cổ đô. Mẹ kiếp, mất tín hiệu rồi. Không nên chứ. Chẳng lẽ tiền điện thoại không dùng được ở đây? Mẹ nó, không vay tiền được. Khởi đầu thế này thì toang rồi. Chào học tỷ, tôi tên Diệp Phàm, là tân sinh viên năm nay của Đại học Cổ Đô. Chào học đệ. Chị tên Hứa Chi, Chi trong hoa chi tử. Cậu có thể gọi chị là học tỷ. Lại đây đăng ký thông tin cá nhân nào. Lý Á, cậu tiếp tục canh ở đây đi. Chị đưa nhóm tân sinh viên này về. Không đợi Lý Á trả lời, Hứa Chi đã dẫn Diệp Phàm đi về phía bãi đỗ xe. Học đệ đi đường mệt rồi phải không? Uống nước đi, cảm ơn nước của học tỷ. Học tỷ ơi, điện thoại của em không biết sao lại mất tín hiệu. Chị xem giúp em được không? Học đệ, điện thoại này của cậu là giả à? Dù trông rất thật, nhưng chị chắc chắn nó là giả. Chỉ là một cái mô hình thôi. Cứ tưởng chỉ là lỗi nạp tiền, không ngờ cả cái điện thoại cũng hẹo luôn rồi. Nhưng cũng bình thường, dù sao cũng không cùng một thế giới. Hừ, lũ trộm bây giờ lộng hành quá. Giữa ban ngày ban mặt mà dám trộm điện thoại. Học tỷ, em vừa thấy ví tiền cũng bị tháo mất rồi. Chị biết chỗ nào kiếm được tiền không? Cho em ứng cứu khẩn cấp với. Hứa Chi nhìn Diệp Phàm không một xu dính túi, điện thoại thì bị tráo thành mô hình. Học đệ này đáng thương quá đi. Sau một hồi đắn đo, học đệ hay là chị cho cậu mượn tạm một ít, lãi suất 5 phân một ngày là được. Học tỷ đón tân sinh viên mà lại cho vay nặng lãi à? Thế này có đúng không vậy trời? Được vậy cho em vay trước 100 bạn nhé. 100 bạn à? Cái đó. Học đệ hay là thế này, chị cho cậu vay 3, không 5.000 thế sao? Ít nhất phải 10 vạn. Sau khi xác định đây không phải phú bà, Diệp Phàm cũng nới lỏng yêu cầu, nhưng có một điều rất rõ ràng, hắn sẽ không vay ở chỗ Hứa Chi. Vay được loại không cần trả thì mắc gì phải vay loại cần trả chứ. Được rồi học đệ, hừ. Vay tiền mạng đen là vi phạm pháp luật đấy nhé. Chị là người cho vay nặng lãi mà bảo vay mạng đen vi phạm à? Chẳng lẽ cho vay nặng lãi thì hợp pháp sao? Hey, cái đó. Học đệ, lát nữa chị đưa cậu đến một nơi, nhưng cậu nhất định phải nhớ, tuyệt đối đừng vay nhiều, vay đủ dùng khẩn cấp thôi. Nếu không là không trả nổi đâu. Yên tâm, không vay nhiều đâu. Thế thì cần gì đến vay mạng đen chứ, he. Chào anh, đưa hết danh sách vay mạng đen ở đây cho tôi. Liệt kê hết ra, lưu ý không đen thì không lấy. Cái gì? Không phải chứ, người anh em cậu là khách lớn à? Hey, cậu bạn nói đùa rồi. Chỗ chúng tôi đều là vay vốn chính quy, không đen chút nào. Không đen thì tôi không cần. Diệp Phàm nói rồi quay người định đi. Không đen thì còn làm ăn gì nữa? Vãi trưởng. Thằng nhóc này sao không đi theo bài bản gì hết vậy? Cậu bạn xem gói này có hài lòng không? Tên tóc vàng lần này không nói nhảm nữa, thao tác trên cái máy tính tỏa ra màu xi dâu. Gõ một hồi, thông tin của hàng trăm công ty vay mạng hiện ra. Diệp Phàm thấy tên tóc vàng định giải thích thì đẩy đối phương ra. Không sao, tôi hiểu, để tôi tự làm. Diệp Phàm bắt đầu thao tác. Khoảnh khắc tiếp theo, giọng nói như ác quỷ thì thầm vang lên trong đầu Diệp Phàm. Cậu thế chấp một cánh tay cho Ngải Ngọc Mang, vay được 3.000 quy tắc tệ. Hợp đồng đang được tạo. Cậu thế chấp một đôi tay cho Thiết Bị Trắng, vay được 7.000 quy tắc tệ. Cậu thế chấp một đôi mắt cho Vô Đầu Ti, vay được 1 vạn quy tắc tệ. Cậu thế chấp một cái cổ họng cho Vô Song Hồi Lang, vay được 1.100.000 quy tắc tệ. Cậu thế chấp linh hồn cho Tà Thần Địa Ngục, vay được 5 vạn quy tắc tệ. Cậu hướng tới thế chấp thủ cấp, vay được 2 vạn quy tắc tệ. Cậu hướng tới thế chấp một đôi thận, vay được 2 vạn quy tắc tệ. Vãi nổi, vay tiền mà cũng vay kiểu này được à? Hứa Chi và tên tóc vàng đứng bên cạnh ngơ ngác. Dù hai người cũng học theo được, nhưng có cho họ thêm 10 vạn lá gan, họ cũng không dám quất kiểu đó. Thế giới này kẻ dám cho vay nhất là vay mạng. Kẻ nào chẳng là bá chủ một phương, xử lý bọn họ dễ như giẫm con kiến. Không còn khoản vay nào phù hợp với bạn nữa. Vui lòng thử lại sau. Số dư 134, 3 vạn. Không hưởng công mình bán linh hồn 666 lần. Thế chấp thuận N lần. Toàn thân chẳng còn chỗ nào để thế chấp nữa.
Diệp Phàm nhìn những khế ước đang bay lơ lửng. Hắn có thể cảm nhận được những khế ước này đã ràng buộc sâu sắc với chính hắn, hoặc là một bộ phận nào đó trên cơ thể. Học đệ có muốn làm thẻ sinh viên không? Chỉ cần 8.000 quy tắc tệ là có một chiếc thẻ cước phí 999. Dung lượng vô hạn trong trường luôn. Không phải chứ, đây là tiền bán thân của ông đây mà. Chị cũng đỡ đào mỏ à? Hóa ra sự nhiệt tình của chị với học đệ không phải vì cho vay nặng lãi, thì cũng là vì làm thẻ sinh viên. Hệ thống mua danh tính cảnh viên. Tải danh tính cảnh viên thành công. Số dư tài khoản 120, bổ nợ 3 vạn. Học tỷ, chị phạm lỗi rồi. Phạt tiền 10 vạn. Dám cho cảnh viên vay nặng lãi và làm thẻ sinh viên sao? Học tỷ, sao chị dám chứ? Nhìn tờ biên lai phạt xuất hiện lơ lửng trước mặt, Hứa Chi ngay người luôn. Cảm nhận mối liên kết giữa biên lai và mình. Lại nhìn thông tin trên đó. Đây là thật sự muốn phạt cô 10 vạn à? Nhưng mà chị không có nhiều tiền thế. Học tỷ ơi, không có tiền không sao. Có thể xin người nhà mà. Hoặc là học đệ cho chị vay 10 vạn, lấy lãi rẻ thôi. Mỗi ngày chỉ cần bổ nợ 9 phân là được. Nếu không được nữa thì vay mạng đen cũng được mà. Em vừa mới thử xong. Vay sướng tê người luôn. Vay mạng đen ở thế giới này đúng là khác hẳn thế giới trước. Càng vay nhiều, càng cảm thấy có nhiều con mắt đang rình dập mình. Nhưng sau khi có được danh tính cảnh viên, cảm giác bị dòm ngó đó đã giảm bớt. Chắc là nhờ danh tính này bảo kê. Kệ đi, dù sao thời hạn trả nợ gần nhất cũng còn 1 tháng nữa. 1 tháng là mới 30 danh tính. Đến lúc đó ai đòi nợ ai còn chưa biết đâu. Cái án phạt này của cậu có phải bị ám không vậy? Chị cũng đâu có phạm lỗi gì lớn. Lúc này Hứa Chi đã bình tĩnh lại đôi chút, không còn nghĩ về việc phải nộp 10 vạn nữa, mà thấy 10 vạn này phạt quá nặng. Diệp Phàm không vội trả lời, mà quyết định xem bảng điều khiển trước. Họ tên Diệp Phàm. Danh tính cảnh viên thông tin hiện rõ mồn một. Biên lai đã xuất ra thì không có chuyện hủy bỏ hay giảm mức phạt đâu. Chỉ có thể phạt thêm thôi, cho nên học tỷ à, 10 vạn này chị cứ gánh đi nhé. Học tỷ, để em đếm cho chị xem. Thứ nhất, cho vay nặng lãi làm hại mầm non đất nước. Sinh viên đại học lỗi này không nhỏ chứ. Hơn nữa chị còn cho vay ngay đầu cảnh viên, tội chồng thêm tội. Thứ hai, dụ dỗ sinh viên vay mạng đen. Đúng là coi thường pháp luật quốc gia. Thứ ba, thẻ sinh viên 8.000 một tờ. Chị cũng dám nói ra câu đấy. Nhiều tội cộng lại, ít nhất cũng phải phạt chị 20 vạn. Bây giờ em mới phạt có 10 vạn. Tính ra mỗi năm mới có 5.000 tệ. Đối với chị thế là nhiều sao? Diệp Phàm liên tục tung hỏa mù, nhưng thực tế cũng đang phản tư về lần phạt này. Đơn hàng đầu tiên dù phạt đúng, nhưng muốn thu tiền về xem ra khá khó khăn. Đặc biệt là trong điều kiện biên lai phạt không thể xuất vô hạn. Điểm này lại càng quan trọng. Học đệ có thể nới lỏng thời hạn không? Chị không trả hết ngay được. Hứa Chi đã quyết định nộp phạt. Còn chuyện quyệt nợ, cô không dám nghĩ tới. Phải biết rằng đồn cảnh sát là một thế lực khổng lồ, nắm giữ quy tắc tối cao, trừ phi cũng sở hữu quy tắc tối cao tương đương, hoặc là muốn hẹo thì mới dám quỵt. Rõ ràng cô không thuộc hai loại đó. Điều duy nhất có thể làm là cầu xin Diệp Phàm nới lỏng thời hạn trả nợ. Cái này phải xem thành ý của chị đã. Dù sao em cũng chỉ là người làm công ăn lương, tự ý nới lỏng thời hạn cho chị, trên em cũng khó ăn nói. Tôi quát luôn triệu tiền vay mạng đen, quay xe phạt học tỷ một tờ 10 vạn. Kết quả đồn cảnh sát thu 20%, liên bang còn thu thuế 10% nữa. Hóa ra mình đang mất tiền để đi làm mà. Vừa định chửi thề, một thông báo mới lại hiện ra. Hứa Chi nộp phạt 3 của Dương Quả, trị giá 6.000 quy tắc tệ. Bạn có thể chọn chi 1.800 quy tắc tệ để mua vật phẩm này, hoặc để đồn cảnh sát quyết toán trả 4.200 quy tắc tệ. À, hóa ra Hứa Chi nộp phạt không phải đưa cho mình, mà nộp cho đồn cảnh sát thông qua tờ biên lai hư không kia. Đồn cảnh sát nhận tiền, sau khi quyết toán mới phát cho mình. Đây chính là tiền lương của mình, hoặc gọi là hoa hồng thành tích. Nếu đối tượng nộp bằng vật phẩm, mình có thể chọn quy đổi ra tiền, hoặc bù chênh lệch để lấy vật phẩm đó. Khi thông báo thứ hai lướt qua mắt, Diệp Phàm đã hoàn toàn hiểu rõ quy trình làm việc của quyền hạn phạt tiền cảnh viên. Mua Dương Quả. Của này ăn trực tiếp luôn à? Cậu không biết Dương Quả sao? Chẳng lẽ là người xuyên không đến? Không phải chứ, học tỷ chị thông minh thế này, làm em thấy khó xử quá. Học đệ đừng hiểu lầm.
Người xuyên không ở thế giới quy tắc rất phổ biến. Ông nội chị cũng vậy mà, thậm chí mỗi năm có rất nhiều tân sinh viên xuyên không đến. Chị không có ý xấu đâu. Diệp Phàm nghe Hứa Chi giải thích. Nếu người xuyên không phải hàng hiếm thì hình như cũng chẳng cần giấu giếm làm gì. Nói xem chị biết gì về người xuyên không nào. Trả lời tốt. Em có thể cân nhắc nới lỏng thời hạn nộp phạt cho chị. Thế giới chúng ta đang sống, mọi người gọi là thế giới quy tắc. Ở đây tràn ngập các loại quy tắc khác nhau. Vi phạm quy tắc có thể kích hoạt các sự kiện đặc biệt, và phần lớn là sự kiện bay màu. Theo thời gian, mọi người cũng tổng kết được phần lớn quy tắc, cộng thêm bản thân có sức mạnh siêu phàm, nên cuộc sống cũng tạm ổn. Nhưng không biết từ bao giờ, một bộ phận người lại nắm giữ được quy tắc. Họ bắt đầu dùng sức mạnh quy tắc để loại bỏ đối thủ, thỏa mãn ham muốn cá nhân. Quy tắc hiệu con người có thể né tránh nhờ kinh nghiệm, nhưng quy tắc có ý thức thì không tài nào tránh khỏi. Thậm chí sau khi con người sử dụng được quy tắc, một số quy tắc vốn không gây bay màu lại bộc phát sức sát thương mạnh mẽ hơn. Sau một thời gian phát triển, những người đầu tiên nắm giữ quy tắc đó đã dùng một số thủ đoạn để người khác cũng sử dụng được quy tắc, cuối cùng thành lập nên Tân Liên bang. Nói đến đây, Hứa Chi nhìn sâu vào mắt Diệp Phàm một cái. Rõ ràng cảnh viên chính là một trong các danh tính quy tắc. Đầu óc cô bây giờ vẫn còn ong ong. Một người xuyên không mới chân ướt chân rào đến thế giới quy tắc, tại sao lại có danh tính quy tắc chứ? Đối diện với ánh mắt của Hứa Chi, Diệp Phàm nhún vai. Đúng thế, tôi hắc đấy. Nghe nói sau 3 năm thành lập Tân Liên bang, thế giới quy tắc bắt đầu xuất hiện lượng lớn người xuyên không. Đến bây giờ, tỷ lệ dân bản địa thế giới quy tắc chắc chưa tới 1%. Đều là người xuyên không, hoặc là hậu duệ của họ. Còn về việc người xuyên không làm sao đến được thế giới này, có rất nhiều giả thuyết, đến nay vẫn chưa có kết luận. Diệp Phàm nghe đến đây thì hoàn toàn yên tâm. Cứ như vậy, thân phận người xuyên không của mình cũng chẳng phải bí mật gì to tát. Dương quả này có liên quan đến sức mạnh siêu phàm cá nhân phải không? Trong lời Hứa Chi vừa nói cũng có nhắc tới, thế giới này ngoài sức mạnh quy tắc còn có sức mạnh siêu phàm cá nhân. Cái này rõ ràng không liên quan đến quy tắc, thì chắc chắn liên quan đến cái sau. Hứa Chi đồng học, em không lo đón tân sinh viên. Ở đây làm gì thế còn cậu nữa? Tân sinh viên không theo yêu cầu giấy báo nhập học báo danh. Ở đây làm gì hả? Ông ép ai đấy? Vương lão sư, em xin lỗi. Em về vị trí công tác ngay đây ạ. Hứa Chi không giải thích gì thêm. Sau khi nhận lỗi thì định rời đi ngay. Tiếc là lão Vương hói đầu không định bỏ qua cho Hứa Chi dễ dàng như vậy. Hứa Chi đồng học, theo tôi lên văn phòng một chuyến. Hứa Chi nhìn bóng lưng lão Vương hói. Cứu chị với. Diệp Phàm hiểu ý nghĩa trong ánh mắt Hứa Chi, nhưng hắn lực bất tòng tâm. Lão Vương hói vừa rồi xuất hiện như từ trên trời rơi xuống. Chỉ riêng điểm này thôi đã đủ để dạy dỗ mình một trận nên thân rồi. Nên là đừng lôi tôi vào nhé. Người mất nợ xóa. Đối tượng nộp phạt Hứa Chi đã bay màu. Biên lai phạt này kết thúc, tổng cộng thu được 4 vạn quy tắc tệ. Vãi nổi không chứ? Thế là một học tỷ xinh đẹp đón tân sinh viên bay màu rồi à? Chỉ vì đưa mình ra ngoài một lát không đón khách mà bị giáo viên xử lý luôn. Thế này thì quá tùy tiện rồi. Chào học huynh, em là tân sinh viên chuyên ngành trí tuệ nhân tạo học viện dụng cụ đặc biệt. Diệp Phàm. Lưu Húc đánh giá Diệp Phàm một lượt, không nói gì, nhận lấy giấy báo nhập học xem xét. 3 giây sau trả lại cho Diệp Phàm. Kèm theo đó là một tấm thẻ. Đây là thẻ sinh viên của cậu, tuyệt đối đừng làm mất, nếu không hậu của phiền phức lắm đấy học đệ. Cái thẻ sinh viên để gọi điện thoại đó có thể làm ở đâu ạ? Ấy tiếc là nội quy trường quy định, ngày báo danh của tân sinh viên không được lừa người mới, nếu không nhất định phải thịt con gà béo này một vố. Cùng đến cả phải không? Thế giới quy tắc chẳng cần dùng điện thoại hay thẻ xin gì cả. Còn cụ thể dùng cái gì? Đợi cậu quân huấn xong chính thức trở thành một phần của cổ đại, tự khắc sẽ biết. Không có điện thoại và thẻ sinh viên, học tỷ chị thật sự đáng bay màu mà. Học huynh tại sao đừng hỏi. Sau này cậu sẽ biết thẻ sinh viên của cậu là tạm thời. Còn những thứ khác, cứ sống sót rồi sẽ từ từ biết thôi. Được rồi, đi báo danh ký túc xá đi. Đa tạ học huynh. Không biết học huynh quý tính là gì. Lưu Húc hy vọng 7 ngày sau tôi có thể gặp lại cậu. Ngưu ca nói hơi nhiều rồi đấy. Lưu Húc liếc nhìn cô gái kia không nói gì.
mà nhìn vào giao diện, chỉ mình hắn nhìn thấy. Sau khi xuyên không đến thế giới quy tắc, một mình đi đến chung cư số 13. Xung quanh không một bóng người, không khí âm u đáng sợ. Tôi không biết số phòng của mình, chỉ có thể hỏi chú quản lý ký túc xá. Chào chú, cháu là tân sinh viên năm nay. Cháu muốn biết phòng ký túc xá của cháu là phòng nào. Trên thẻ tròn nhỏ chỉ ghi chung cư số 13, mà không có số phòng. Chú quản lý thong thả ngẩng đầu lên, trong ánh mắt lóe lên một tia kinh ngạc. Nhưng ánh mắt đó giống như đang đánh giá một món hàng sắp hết hạn. Số năm 2026. Đây là chìa khóa. Đang giả vờ ngủ à, có vẻ không muốn nói chuyện nhiều. Diệp Phàm cầm lấy chìa khóa, nhìn thoáng qua ông chú đang nằm gục, không hỏi thêm gì nữa, xoay người đi vào trong tòa nhà ký túc xá. Ông chú vốn đang nằm bỗng nhiên ngẩng bật đầu dậy, trên mặt lộ ra nụ cười tham lam vặn vẹo. Lại thêm một vị khách dị giới nữa. Đây chắc là người thứ 34 rồi. Lần này lại có thể thu hoạch được một mẻ của lớn. Thật là mỹ mãn. Mất tại đây đều sẽ trở thành loại đồ uống tuyệt vời nhất. Hey. Quy tắc hành vi sinh viên tại ký túc xá Đại học Cổ Đô. 1. Nghiêm chỉnh chấp hành quy tắc hành vi cơ bản của sinh viên. 2. Sau 11 giờ đêm không được ra khỏi cửa với bất kỳ lý do nào. Kẻ xáo phạm tự chịu hậu quả. 3. Trước 6 giờ sáng không được ra khỏi cửa với bất kỳ lý do nào. Kẻ xáo phạm tự chịu hậu quả. Trong quy tắc lại dựa vào quy tắc. Quy tắc hành vi cơ bản của sinh viên. Lại là cái quái gì thế này? Trời vẫn còn sáng, vẫn còn sớm mới đến 11 giờ đêm. Để có thể ngủ ngon một giấc, phải đi ra ngoài một chuyến. Tốt nhất là ông nên cho tôi một lời giải thích hợp lý. Mê mông, tôi muốn biết một vài tin tức. Hả? Ha, thú vị đấy. Đúng là một tân binh thú vị. Thế này đi, một vạn tôi cho cậu một tin tức. Một tin tức có thể giúp cậu vượt xa các bạn cùng khóa. Tin tức cho tân binh, 8.000 chốt đơn nhé. Chết tiệt, cảm giác mình bị hớ rồi, đúng là lão gian thương. Xem ra vị khách dị giới này không hề đơn giản nha. Trên người lại có nhiều tiền như vậy. Đây là một chiếc thẻ thang máy tạm thời. Thời gian là 1 giờ. Cầm lấy nó đi thang máy lên tầng 2. Tìm phòng số 666. Tầng 2 lấy đâu ra phòng 666? Chẳng phải cậu đã đoán ra rồi sao? Tầng 2 đi thang máy lên, và tầng 2 đi cầu thang bộ không phải là cùng một nơi đâu. Lúc này Diệp Phàm mới cảm thấy may mắn. Vừa nãy mà đi thang máy, hậu quả sẽ không thể lường trước được. Vậy nội dung thử thách tân binh sau 11 giờ là gì? Nhắc nhở cậu, một câu thôi đã là giới hạn của một quản lý ký túc xá như tôi rồi. Đa tạ. Diệp Phàm cầm lấy thẻ, xoay người rời đi, không hề dây dưa kéo dài. Nguy hiểm sao? Hừ. Lão tử hiện tại mỗi một thứ trên người đều đem đi thế chấp hết rồi. Kẻ nào muốn hất tay trên của ta cũng phải hỏi xem 117 chủ nợ của ta có đồng ý hay không đã. Xác thực danh tính thành công. Vui lòng chọn tầng bạn muốn đến. Tầng 33 quyền hạn không đủ, tầng 2. Đã đến tầng 2, cửa thang máy từ từ mở ra. Bên ngoài cửa không còn là hành lang hẹp với 2 dãy phòng đối diện, mà là một không gian khổng lồ, một không gian hình tròn ngoài sức tưởng tượng. Hàng ngàn cánh cửa phòng tạo thành một vòng tròn siêu lớn. Ở giữa là đủ loại kiến trúc kỳ hình dị dạng. Quả nhiên tầng 2 này không phải tầng 2 kia mà. Người mới kia, đừng vội đi. Đăng ký một chút đi, tôi là thanh tra đô thị của tầng 2 chung cư 13. Cư dân mới đến ở phải đăng ký. Tôi chỉ tạm thời ghé qua. Cũng cần đăng ký sao? Thanh tra nhìn thấy thẻ tạm thời thì sững người một lát, ngay sau đó trên mặt lộ ra vẻ ngưỡng mộ. Không cần nữa, nhưng chú ý nhé, thời gian còn lại của cậu ở đây là 53 phút. Thanh tra trước khi rời đi còn ngoái đầu nhìn về phía thang máy, nhỏ giọng lẩm bẩm, vẫn là phải thăng tiến thôi. Cái gã đó một năm chỉ riêng doanh thu bán thẻ thang máy đã bỏ xa ta cả chục con phố rồi. Chào mừng đến với siêu thị bán hàng tự động của Vivi. Đang giảm quyền hạn à? Cái quái gì vậy? Tâm trạng lại muốn bùng nổ rồi. Có tiền thôi vẫn chưa đủ, mua đồ cũng cần phải có quyền hạn. Xác thực quyền hạn thông qua, khách tham quan tạm thời. Ngài có thể mua các mặt hàng sau.
Bộ đầu giường 9 món. Bộ đầu giường mang theo một tia sức mạnh siêu phàm. Tin tôi đi, dùng nó cậu chắc chắn là một kẻ khờ. Giá bán 2.000 quy tắc tệ, kẹo đao đồ chơi đặc biệt bậc 1. Vung dụng cụ này 99 lần, lần thứ 100 có thể chém ra một luồng khí dài trăm mét. Cái này chắc là đồ chơi lục chỉ có một viên kẹo. Giá bán 2 vạn quy tắc tệ. Quyền hạn chỉ có thể mua hai thứ này. Kẻ khờ thì kệ kẻ khờ vậy. Dù sao cũng tốt hơn là ngủ giường ván cứng. Diệp Phàm không chút do dự chọn mua tất cả. Một tay vác một chiếc túi bao tải khổng lồ, một tay cầm cây kẹo đao vừa xuất hiện trong hư không, xoay người rời khỏi siêu thị. Hệ thống mua danh tính này, không gian cung cấp thật là tệ hại, chỉ có thể lưu trữ đồ đạc do hệ thống sản xuất. Còn cái bảng giới thiệu vật phẩm vừa nãy nữa, chẳng lẽ chỉ ở trong siêu thị mới có thể xem được thông tin vật phẩm sao? Xuyên không đến thế giới quy tắc, vừa dùng tiền bán thân đổi lấy một cây đồ chơi cho người mới, còn chưa kịp cầm cho ấm tay đã bị bọn buôn bán trung gian coi như con béo đợi làm thịt. Có việc gì không? Người anh em, tân binh ở trong siêu thị không có quyền hạn mua đồ tốt đâu. Cây kẹo đao này của cậu, đối phó với thử thách tân binh thì còn lâu mới đủ. Tiết thị đồ à? Có món gì tốt thì mang ra xem nào. Tôi rất thích nói chuyện với những người sòng phẳng như huynh đài đây. Tưởng Minh tỏ vẻ bí ẩn đưa tay ra. Một khẩu đồ chơi lục ổ quay kiểu dáng hầm hố. Đồ chơi lục ổ quay xuất hiện trong hư không. Dụng cụ đặc biệt bậc 2, kẹo không giới hạn. Giá chốt 30 vạn quy tắc tệ, thấy sao? Diệp Phàm dùng ánh mắt như nhìn kẻ ngốc, liếc hắn một cái, không nói lời nào, xoay người bỏ đi. Coi ta là thằng khờ chắc, món này nhìn kiểu gì cũng thấy có bẫy lớn. Ơ này người anh em, đừng đi mà. Làm ăn thôi mà, nói thách trên trời, trả giá dưới đất, chúng ta có thể thương lượng lại mà. Thời gian của tôi có hạn, không rảnh để mặc cả với anh. Đưa ra thành ý của anh đi, tôi không thiếu tiền. Cái quái gì thế, con heo vàng này ở đâu ra vậy? Thế phong ấn đòn đánh của người siêu phàm bậc 3. Bán cậu 5 vạn không quá đáng chứ hả? Tôi mới tới ngày đầu tiên mà mới biết giá cả thế nào. Để xem cái khác đi. Khăn tay dụng cụ đặc biệt bậc 1. Quy tắc là vừa hát bài giấu khăn tay vừa đặt nó sau lưng người ta. Tầm nhìn của đối phương sẽ bị che khuất trong 10 giây. Búp bê Barbie dụng cụ đặc biệt bậc 1. Mỗi khi nuốt chửng một người có thể dùng 10 lần hiệu ứng im lặng. Mỗi lần 10 giây. Đồ chơi thiến lợn bậc 1 vừa cầm lên tay. Người và đồ chơi hợp nhất, trực tiếp lĩnh ngộ bộ pháp thiến lợn. Còn nữa không hết rồi người anh em. Tôi chỉ làm ăn nhỏ lẻ thôi. Cái này có tác dụng phụ gì không? Biểu cảm của Tưởng Minh bỗng cứng đờ, biết là không giấu nổi nữa, đồ chơi thiến lợn, mỗi lần sử dụng sẽ cộng dồn một loại trạng thái tiêu cực. Cộng dồn nhiều quá sẽ bị điên đấy. Tưởng mình là một con lợn. Không lấy thứ đó đâu, cái này còn mấy lần hiệu ứng im lặng 3 lần. 6.000 quy tắc tệ, tôi lấy cái này. Người anh em, cậu đùa à? Dụng cụ quy tắc có hiệu ứng im lặng là hàng cực phẩm đấy. 5 vạn không thiếu một xu. Nói thì không sai, nhưng dù sao nó cũng chỉ còn 3 lần. Hơn nữa nạp đại chắc là phiền phức lắm nhỉ. Tôi trả cậu 3 phần theo giá thị trường. 8.000 không thể nhiều hơn được nữa. Nạp lại dễ lắm mà. Cậu không thể tính theo số lần như thế được. Tôi bớt một chút, 45.000. Xử lý người không phải tôi nổ đâu. Số người tôi tiễn đi còn lớn hơn số tuổi của cậu đấy. Nói xong Tưởng Minh ngạo mạn nhìn Diệp Phàm, chờ đợi sự kinh ngạc của anh. Ồ, vậy ra anh thường xuyên xử lý người ta hả? He, tội xử lý người, tội đào tẩu và các tội khác cùng xử phạt. Anh bị cảnh viên Diệp Phàm xử phạt 20 vạn quy tắc tệ. Nộp phạt trong vòng 1 giờ thời gian quy tắc. Nếu không sẽ bị áp giải đến phòng xét xử của cục cảnh sát để xét xử. Hả? Được lắm Diệp Phàm. Chúng ta ngày xưa không oán, ngày nay không thù. Ngươi dám chơi đều ta như vậy sao? Tưởng Minh, anh nhất định phải nhớ kỹ điều này. Chính nghĩa có thể đến muộn, nhưng tuyệt đối sẽ không bao giờ vắng mặt. Tôi, Diệp Phàm, một cảnh viên chính là hiện thân của chính nghĩa. Diệp Phàm nói xong, Phong Thái tiêu sái xoay người đi về phía thang máy, để lại Tưởng Minh đang hóa đá tại chỗ. Không thù với anh, nhưng tay anh đã dính xì dâu của người ta rồi. Có lợi thì tại sao không làm chứ? Chỉ là một sinh viên thôi mà. Quản lý ký túc xá tôi không dám phạt trừ anh thì tôi ngại gì. Một tân sinh viên mà lại có danh tính cảnh viên.
Thời điểm này thật không đúng chút nào. Tưởng Minh nộp dụng cụ đặc biệt bậc 2. Đồ chơi lục biên cùng giá trị 15 vạn quy tắc tệ. Bạn có thể chọn chi trả 4,5 vạn quy tắc tệ để mua lại nguồn hàng. Cục cảnh sát sẽ thanh toán và phát cho bạn 10,5 vạn quy tắc tệ. Thứ trị giá 15 vạn. Mà chỉ cần 4 vạn 5 là lấy được. Tưởng Minh nộp dụng cụ đặc biệt bậc 1. Cái đồ chơi thiến lợn cũ dích này còn trị giá 5 vạn quy tắc tệ cơ à. Thứ này mà cũng đáng 5 vạn sao? Đắt hơn gấp đôi dụng cụ đặc biệt bậc 1 thông thường. Chắc chắn có uẩn khúc, mua luôn. Chú ơi làm ơn xem giúp cháu với. Cái đồ chơi này thực chiến không có tác dụng gì đâu. Nhưng nó là một tín vật. Gặp đúng người có thể bán được giá tốt đấy. Con khẩu đồ chơi ngớ ngẩn này. Ha ha chú ơi. Khẩu này cháu có dùng được không? Về lý thuyết xác suất nó bắn trúng kẻ địch là 50%. Nhưng thực tế dù cậu có bóp có 1 tỷ lần, cũng có khả năng lần nào cũng bắn trúng chính mình. Cái này đúng là thuần túy đánh cược mạng sống mà. Xem ra mạnh nhất vẫn là cây của tôi. Cây kẹo đao chỉ dùng được một lần này thôi sao? Nhưng dương của dùng thế nào ạ? Quản lý ký túc xá vừa nghe thấy 2 chữ dương của, bàn tay đang thò vào túi bỗng khựng lại đẩy 300 tệ vừa nhận lại cho anh. Lắc đầu rồi nằm gục xuống một lần nữa. Xem ra đây thực sự là một vấn đề cấm kỵ. Chú ơi cái này là để hiếu kính chú ạ. Thú vị, thật sự thú vị. Một vị khách dị giới vừa lên tầng 2 một chuyến, đã kiếm được vật phẩm ngoài quyền hạn trị giá 20 vạn. Cậu là người của bọn họ rồi. Thật muốn đi xem đã xảy ra chuyện gì. Khi Diệp Phàm vác trên vai chiếc bao tải đựng đầy chăn đệm, tay cầm kẹo đao, bên hông dắt đồ chơi thiến lợn và đồ chơi lục, quay trở lại tầng 2 nơi mình ở. Cảnh tượng trước mắt khiến anh ngẩn ngơ. 11 tân sinh viên đang tụ tập ở hành lang xì xào bàn tán. Bầu không khí căng thẳng, nhìn thấy bộ trang bị hào nhoáng này của Diệp Phàm, tất cả mọi người đều im bặt, ánh mắt đầy vẻ kính sợ và tò mò. Người anh em, cậu cũng là tân sinh viên sao? Mê mơ, Diệp Phàm không dừng bước, đi thẳng về phía phòng của mình. Người anh em, mọi người đều là tân sinh viên mà. Có thể trao đổi một chút để cùng nhau vượt qua khó khăn không? Chúng ta là quan hệ chiến hữu mà. Vậy các người có thể cung cấp gì cho tôi? Ây da, có gì thì từ từ nói. Cút. Bầu trời kìa. Cứ vung đủ 99 lần để tích nội tại đã rồi tính tiếp. Đại lão nào vậy? Tôi là Lưu Tùng, muốn thực hiện một cuộc giao dịch với cậu. Lưu Tùng nói xong, thất thỏm nhìn chằm chằm vào cánh cửa phòng đang đóng chặt. Giây tiếp theo cửa mở ra, Diệp Phàm tay cầm đồ chơi bước ra, khiến hắn sợ tới mức dùng mình một cái. Nói đi, cho anh 1 phút. Đại lão, quy tắc ký túc xá của anh chắc chắn cũng không đầy đủ đâu. Tôi muốn trao đổi tin tức về quy tắc ký túc xá với anh. Hiện tại tôi có là quy tắc số 7, số 11 và số 36. Của tôi là quy tắc 1, 2, 3. Nhưng làm sao tôi chắc chắn được? Quy tắc anh nói cho tôi là thật đây. Đại lão à, cái này phải dựa vào lòng tin thôi. Tôi nói cho anh 3 điều, anh nói cho tôi 3 điều. Thật ra hoàn toàn dựa vào sự tin tưởng. Được thôi, hai người nhanh chóng lần lượt từng câu một, trao đổi 3 thông tin quy tắc. Diệp Phàm nói thật, nhưng anh không biết phía Lưu Tùng là thật hay giả. Đại lão hợp tác vui vẻ, cuối cùng tặng thêm cho anh một quy tắc nữa. Nếu có ai tìm đến cửa dưới bất kỳ hình thức nào, anh đều có thể xử lý hắn. Ví dụ như tôi hiện tại này, vậy tôi cũng tặng anh một điều. Nếu có điều kiện thì chuẩn bị ít dụng cụ đặc biệt đi, có lẽ sẽ dùng đến đấy. Đa tạ đại lão. 7. Sau 11 giờ đêm nhớ kéo rèm cửa khi ngủ. 11. Bất kể là đại tiện hay tiểu tiện, nhớ xả nước bồn cầu. 36. Nhà vệ sinh sau 11 giờ có thể có một vài bất ngờ nhỏ, rất đáng để anh khám phá đấy. Ngoại trừ điều thứ nhất, 2 điều sau nhìn kiểu gì cũng thấy kỳ quái. Thêm ai đó. Người ngoài cửa không trả lời, ngược lại càng đập cửa mạnh hơn.
Diệp Phàm cầm lấy khẩu đồ chơi lục để ở đầu giường, đồng thời vung cây kẹo đao trong tay. Đã tích đủ tầng nội tại thứ 99. Anh mạnh dạn đẩy cửa phòng ra. Xử lý người rồi, sao hắn dám tiễn người ta đi chứ, cứu mạng với. Họ đều là những tân binh tụ tập lúc trước. Tiễn mấy đứa nghèo kiết xác này chẳng được chút lợi lộc nào. Phát hiện bạn đang tấn công nhóm đối tượng bảo vệ tân binh. Quy tắc đang phán quyết thành công. Tấn công có hiệu lực, có thể xử lý. Không biết ba đứa không gõ cửa kia có tính là có thể xử lý không nhỉ? Người trẻ tuổi bây giờ ấy à, đúng là nóng tính thật. Hơi tí là muốn tiễn người ta đi. Thanh tra đô thị à, kẻ có thể dịch chuyển tức thời trong khu vực. Chỉ có những người sở hữu danh tính cao cấp ở tầng này thôi. Tôi không có ác ý với cậu. Những kẻ xáo phạm quy tắc đều đáng bay màu mà, đúng không? Tên thanh tra này rất muốn có người bay màu trong ký túc xá. Xáo phạm quy tắc đúng là đáng bay màu thật. Là nạn nhân, chắc tôi cũng được nhận bồi thường chứ nhỉ? Ha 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 ha. Đúng là một tân binh thú vị. Đợi lần sau cậu quay lại, hai ta có lẽ có thể trao đổi kỹ hơn một chút. Bây giờ bắt đầu có người bay màu rồi. Điểm lành đấy chứ. Có nên tạo chút đặc quyền cho nhóc này không nhỉ? Để tối nay nó ra ngoài dạo chơi một chút. Thôi bỏ đi, kẻ nào dám can thiệp vào thử thách tân binh đều không có kết cục tốt đẹp đâu. Một thanh tra què như mình thôi thì cứ dẹp đi. Quay lại ký túc xá, Diệp Phàm lại vung dụng cụ 99 lần nữa mới mệt mỏi nằm lên giường. Đêm nay liệu có xảy ra chuyện gì không đây? Lại qua 20 phút nữa, vẫn không có chuyện gì xảy ra. Diệp Phàm quyết định không đợi nữa, ngủ trước đã, không biết đã qua bao lâu. Trong cơn mơ anh bỗng nhiên nghe thấy tiếng gõ cửa. Diệp Phàm giật mình tỉnh giấc, cầm đồ chơi đứng dậy đi tới cửa. Anh nhìn đồng hồ trên tường. Kim đồng hồ đang chỉ đúng 12 giờ. Hỏng rồi, đúng là đang gõ cửa phòng mình thật. Tiếng gõ cửa lúc nửa đêm thì không dám hỏi cũng không dám mở. Kẹo đao và đồ chơi lục của mình đều là sát thương vật lý. Em là không đánh lại được mấy thứ dơ bẩn đâu. Tiếng gõ cửa kéo dài 1 phút, dần dần nhỏ đi cho đến khi biến mất. Diệp Phàm thở phào nhẹ nhõm, quay đầu định tiếp tục ngủ. Nhưng vừa quay đầu lại, một cô gái mặc đồng phục ghê kê đang đứng ngay sau lưng anh. Cái quái gì thế này, lại hồn. Học đệ, chúc cậu may mắn nhé. Cô còn muốn chạy sao? Xông vào nhà dân, mưu đồ xử lý người, phạt tiền 1. Hey học đệ, cậu hư quá nha. Nhưng học tỷ không thuộc phạm vi quản lý của cảnh sát đâu. Nói xong với nụ cười ma mị, bóng dáng nhanh chóng biến mất, giống như đang lẩn tránh thứ gì đó. Cùng lúc đó, ở cửa sổ đã có một bóng người đang bám vào. Bạn học này, tại sao khi ngủ lại không đóng cửa sổ thế? Khoảnh khắc tiếng nói vang lên, Diệp Phàm cảm thấy rơi vào một trạng thái im lặng nào đó. Đến khi anh hoàn hồn lại, bóng người bên cửa sổ đã đến trước mặt anh. Một luồng sức mạnh đặc biệt giam cầm anh chặt cứng. Hệ thống mau ra cứu tôi với. Ký chủ sắp bay màu rồi. Hệ thống không có phản hồi nào. Tuy nhiên một lúc lâu sau, nhưng bóng đen vẫn mãi không ra tay. Mọi người ơi, có ai hiểu cho không? Tối nay có một kẻ ngốc đi ngủ mà không kéo rèm cửa. Tôi định vào đánh một bữa no nê. Kết quả là lúc định ra tay thì phát hiện đầu của đối phương đã bị 5 thực thể kinh hoàng đặt hàng trước rồi. Xử lý rồi lấy xi dâu mà có kẻ lại không ăn được đầu. Vậy thì lấy cánh tay vậy. Kết quả là cả người gã này hóa ra chỗ nào cũng đã bị đặt hàng trước hết rồi. Thôi thì nhấm nháp chút xi dâu vậy. Mưu đồ xử lý người, muốn xông vào nhà dân. Lão tử thực sự muốn phạt ngươi 100 vạn. Lập biên bản xử phạt thành công. Đối tượng Quỷ Anh chịu phạt 100 vạn quy tắc tệ. Thời hạn điều khoản 3 ngày. Cục cảnh sát có thể phạt được con quỷ mạnh mẽ này.
nhưng lại không phạt được cô học tỷ ma kia. Cô ta không thuộc danh mục quản lý của cục cảnh sát. Tôi hiểu rồi, học tỷ ma là hộ khẩu đen, cho nên quy tắc cục cảnh sát không tra được cô ta. Nếu đã là hộ khẩu đen không sợ phạt tiền, vậy còn điều tra thì sao? Chờ đã, xin nỡ quên mất việc lớn. Hệ thống, kiểm tra danh tính có thể mua hôm nay. Danh tính, giáo quan quân huấn Đại học Cổ Đô tạm thời. Quyền hạn, tiến vào khu vực quân huấn tân sinh viên làm nhiệm vụ. Phối hợp với Đại học Cổ Đô hoàn thành xuất sắc đợt quân huấn này. Lương cơ bản, 1.000 mỗi ngày. Hiệu suất, thưởng 500 đô cho mỗi lượt xử lý, lọt top 19 bảng xếp hạng. Giải thưởng lớn, giá 5 vạn quy tắc tệ. Danh tính này có vẻ thú vị đấy. Cửa ải đầu tiên của đại học chính là quân huấn. Thế giới quy tắc coi quân huấn là thử thách tân sinh viên. Mua danh tính giáo quan quân huấn. Tải danh tính giáo quan tạm thời thành công. Số dư tài khoản 120 vạn. Bạn đã tham gia nhóm chat giáo quan quân huấn Đại học Cổ Đô. Anh em ơi, mở bát thôi. Đoán xem các tân sinh viên năm nay tỷ lệ chủ động đi xử lý là bao nhiêu? 2.000 quy tắc tệ. Tôi đoán chỉ 1/10 thôi. Diệp Phàm lướt qua một lượt, đại khái tổng kết ra được vài việc. Thứ nhất, thử thách tân binh chính là quân huấn. Thứ hai, nội dung thử thách tân binh xác suất cao là các tân sinh viên xử lý lẫn nhau. Thứ ba, nhiệm vụ của giáo quan là vào một ngày nào đó sau khi quân huấn bắt đầu, tiến vào địa điểm quân huấn, tiến hành truy tìm và xử lý tân sinh viên. Đến đây thì Diệp Phàm cũng đã hiểu được danh tính giáo quan. Cái mục hiệu suất tính theo số lượt xử lý đó có nghĩa là gì rồi? Không xem nữa. Ngày mai em là có một trận chiến ác liệt phải đánh đây. Chào mừng các em sinh viên đã đến với Đại học Cổ Đô, tham gia đợt quân huấn tân sinh viên đại học toàn thế giới. Tôi là phó hiệu trưởng của các em, Ninh Hạo. Đợt quân huấn này sẽ có 54.673 tân sinh viên từ 9 trường đại học lớn, được đưa ngẫu nhiên vào thành phố bỏ hoang Giang Thành. Hy vọng mọi người có thể thu hoạch đầy túi trở về, giành lấy vinh quang cho nhà trường. Tôi tuyên bố cuộc thi 9 trường tranh bá chính thức bắt đầu. Yêu cầu công bố nhiệm vụ tốt nghiệp quân huấn cho tân sinh viên. 1. Tùy ý tiễn một tân sinh viên đi, bất kể là trường nào. 2. Sinh tồn ở Giang Thành quá 7 ngày. Hoàn thành nhiệm vụ tốt nghiệp, có thể rút khỏi thử thách quân huấn bất cứ lúc nào. Trường đứng đầu bảng xếp hạng xử lý sẽ nhận được danh hiệu vương bài của 9 trường. Xem ra Giang Thành này lớn hơn tôi tưởng nhiều. Chào giáo quan Diệp Phàm, Liên minh các trường đại học ban bố nhiệm vụ cho ngài. Vui lòng tiến vào Giang Thành vào ngày thứ 5 của đợt quân huấn, truy tìm và xử lý các tân sinh viên tham gia quân huấn. Liên minh lần này đã chuẩn bị cho các giáo quan trên bảng xếp hạng xử lý những phần quà vô cùng hậu hĩnh. Hóa ra quân huấn là chơi như thế này sao? Kẻ nghĩ ra cách chơi này tâm địa thật đen tối. Nhưng mà tôi thích. Tôi không chỉ là tân sinh viên, mà còn là một giáo quan tiến vào chiến trường sớm hơn tận 4 ngày. Vị trí số 1 trên bảng xếp hạng giáo quan có vẻ cũng không phải là vấn đề gì lớn nhỉ. He, các em tân sinh viên thân mến, thay vì để các giáo quan thật đến tiễn các em đi, thì chi bằng cứ để tôi ra tay đi vậy. Tính ra chúng ta đều là người mình cả thôi. Dù sao thì mỡ màu cũng không để lọt tay người ngoài. Chào giáo quan Diệp Phàm, Đại học Cổ Đô phát động nhiệm vụ ẩn cho cậu. Trong đợt quân huấn 9 trường lần này, hãy cố gắng săn tìm và xử lý càng nhiều thành viên trường khác càng tốt, bao gồm cả các giáo quan. Xử lý một giáo quan, có thể tùy chọn một dụng cụ quy tắc nhị giai trong kho bảo hộ của trường, 5 dụng cụ quy tắc tam giai tự chọn, 10 dụng cụ quy tắc tứ giai tự chọn. Thật sự rất muốn xử lý một giáo quan trường khác quá đi. Nhưng mà nghĩ thì nghĩ vậy thôi, chuyện này vẫn còn xa vời với mình lắm. Cứ tiễn vài bạn học lên đường trước rồi tính sau. Diệp Phàm tùy ý chọn một hướng, sải bước cực gắt tiến về phía trước. Thời gian trôi qua, Diệp Phàm đã đi được khoảng 2 km, nhưng đến một bóng người cũng chẳng thấy. Bạn học xin dừng bước. Xin lỗi người anh em vì không để cậu nói hết câu cuối cùng. Tôi sợ cậu nói xong tôi lại không nỡ xóa sổ cậu. Chúc mừng cậu đã hoàn thành quân huấn tân sinh viên. Cậu có thể chọn rút lui bất cứ lúc nào. Hoàn thành quân huấn và tốt nghiệp rồi rút lui. Chuyện đó là không thể nào có chuyện rút lui đâu. Cùng lúc đó, trên một tòa nhà đổ nát mà Diệp Phàm không nhìn thấy, hai cô gái đang bịt chặt miệng đối phương một cách chặt chẽ, toàn thân run rẩy, mãi cho đến khi bóng dáng của Diệp Phàm hoàn toàn biến mất ở cuối con đường, họ mới ngã quỵ xuống đất. Sao anh ta có thể làm như vậy được chứ? Thất ca chẳng qua chỉ định qua đó bắt chuyện thôi mà. Đúng là một tên đao phủ tiễn người không ghê tay.
Một game sau, đồ chơi đường đao của Diệp Phàm lại một lần nữa cộng dồn nội tại, đồng thời anh gặp được người bạn học thứ hai. Lần này là đối đầu trực diện. Hai người cách nhau 101 mét. Nhìn món đồ chơi đường đao cùng loại trên tay đối phương, hai bên nhìn nhau chân chân, bầu không khí lập tức đông cứng. Mỗi người lùi lại một bước thì sao? Dứt lời, cả hai đồng thời chọn một hướng mới, quay lưng về phía nhau và dào bước thật nhanh. Trong lúc đó cả hai cứ đi 3 bước lại quay đầu một lần, cảnh giác quan sát đối phương. Cậu nói xem sao cậu lại rắc rối đến thế chứ? Nếu phát nào cậu bóp quả đồ chơi cũng trúng kẻ địch thì tốt biết mấy. Cho đến khi màn đêm buông xuống, Diệp Phàm cũng không gặp thêm người bạn học nào nữa. Anh leo lên một tòa nhà bỏ hoang, phóng tầm mắt nhìn ra thành phố tối đen như mực. Bản đồ này làm gì có ai chọn chứ? Hơn 5 vạn người ném vào đây, chẳng khác gì ném một hạt cát vào sa mạc cả. Suốt cả ngày hôm nay, ít nhất Diệp Phàm cũng đã đi được 450 cây số rồi. Anh vừa lầm bầm chửi rủa, vừa chuẩn bị nghỉ ngơi. Ngay lúc đó, Diệp Phàm nghe thấy có một cuộc gọi đến, hỏi xem có muốn nghe máy hay không. Ai mà thần thông quảng đại thế nhỉ, lại có thể gọi được cho mình khi không có điện thoại. Đơn phương gọi điện đến tận tiền tuyến quân huấn luôn. Nghe đây, chào ông. Diệp Phàm, tôi là Vương Nguyệt Thịnh, cục trưởng cục cảnh sát hiện tại. Sếp của sếp mình đây mà. Chào ông Vương Nguyệt Thịnh, tôi là cảnh viên đường trước Diệp Phàm. Đầu dây bên kia rơi vào im lặng suốt 10 mấy giây. Có vẻ như bị câu trả lời không theo lẽ thường này của Diệp Phàm làm cho câm nín luôn rồi. Không hổ danh là nhân tài có thể trà trộn vào nơi quân huấn tân sinh của các đại học lớn. Quả nhiên là khác biệt với số đông. Không biết cục trưởng gọi điện đến có chỉ thị gì không? Cậu cũng thú vị đấy, xem ra sắp diễn một vở kịch 3 mặt rồi. Vị đại cục trưởng này đang coi mình là cảnh viên trà trộn vào khu quân huấn đây mà. Diệp Phàm, tôi không biết cậu làm cách nào để lọt vào nơi quân huấn của liên minh các trường đại học, nhưng có một điều tôi có thể khẳng định, những lợi ích mà cậu có thể kiếm được ở đó là cực kỳ ít ỏi. Vì vậy tôi muốn hợp tác với cậu. Sắp tới tôi có thể quét sạch toàn bộ khu quân huấn này, lợi nhuận chia cho cậu 3 phần. Thấy sao hả? Lợi nhuận 3 phần à? Nhưng phải là ông ba tôi 7. Đầu dây bên kia nghe xong lời của Diệp Phàm, lại một lần nữa rơi vào im lặng. Điều này làm Diệp Phàm trong lòng có chút thấp thỏm. Chẳng lẽ đòi cao quá rồi sao? Không lẽ đòi quá đáng thật à? Dù sao thì ông cũng chỉ là người dẫn đường thôi, còn tôi phải đối mặt với đám cao thủ của liên minh các trường đại học đấy. Diệp Phàm nghe giọng điệu kiên quyết của đối phương, biết đây là giới hạn cuối cùng rồi. Chốt đơn, nhưng tôi muốn ký kết khế ước. Người làm chứng phải là quy tắc thế giới. Được thôi thưa cục trưởng. Thân phận cảnh viên của tôi trong trường có người biết. Điều này sẽ không đe dọa đến tôi chứ? Tôi đâu có khùng. Ai lại vác cái danh cục trưởng cảnh sát đến đây chứ? Tôi cũng không muốn khai chiến với liên minh các trường đại học đâu. Diệp Phàm nghe xong, hoàn toàn buông lỏng cảnh giác. 20 phút tiếp theo, anh liên tục đọc các điều khoản bảo mạng của mình, cho đến khi Vương Nguyệt Thịnh thực sự chịu không nổi mà chửi thề. Khế ước mới chính thức được soạn thảo xong. Có ký kết khế ước quy tắc không? Khế ước này được quy tắc thế giới chứng kiến và ký kết. Cục trưởng, bước tiếp theo thao tác thế nào? Cậu dùng quyền hạn điều tra đối với nơi cậu đang ở. Mở một lệnh điều tra ra. Cần điều tra cái gì? Cố gắng nói cho thật lớn vào, càng lớn càng tốt. Sau khi lệnh điều tra mở ra một ngày, cậu xin cục cảnh sát hỗ trợ điều tra. Sau đó tôi sẽ qua đó. Đỉnh chóp thật, quyền hạn điều tra hóa ra là chơi như thế này. Đây chẳng khác nào là gọi hội một cách biến tướng cả. Học được rồi, tôi nghi ngờ có thế lực bí ẩn đang cấu kết với người ngoài hành tinh ở Giang Thành, đồng thời tiến hành các thí nghiệm vô nhân tính trên cư dân của thế giới quy tắc. Gần đây thậm chí còn âm mưu lật đổ thế giới quy tắc. Bây giờ tôi muốn điều tra Giang Thành. Lệnh điều tra đã được ban hành. Cục cảnh sát giám sát thấy sự cố ở Giang Thành lần này rất nghiêm trọng, đang trong quá trình hỗ trợ. Quy tắc cục cảnh sát đang trong quá trình phán định xung đột bất thường. Phán định thành công. Sự hỗ trợ của cục cảnh sát đã đến. Cảnh viên Diệp Phàm, từ giờ trở đi cậu có được bản đồ định vị nhân sự Giang Thành. Hãy nhanh chóng bắt đầu cuộc điều tra. Diệp Phàm nhìn bản đồ thành phố áo hiện ra trước mắt. Một điểm xanh đại diện cho anh, xung quanh là dày đặc các điểm đỏ. Anh bật cười ha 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 ha. Các bạn học thân mến ơi, tôi tới đây ngoài sự phấn khích ra. Ánh mắt Diệp Phàm lập tức nhìn vào lệnh điều tra được tạo ra từ hư không kia. Khi nhìn thấy dòng chữ cuối cùng, anh bỗng có một cảm giác bất an khó tả. Cục trưởng, lệnh điều tra xong rồi. Khi nào ông mới qua đây? Nói chi tiết nội dung lệnh điều tra cho tôi nghe một lượt. Diệp Phàm thành thật thuật lại nội dung lệnh điều tra một lần. Không cho phép hủy bỏ. Tên này trực tiếp nổ phát hàng nóng đầu tiên luôn rồi. Kiểu này chắc chắn phải đi theo đoàn thôi. Diệp Phàm, cậu làm tốt lắm. Đợi tin đi. Khoảng bao lâu thì có tin? Nhanh thì 1 ngày, chậm thì 2 tối nhé. Diệp Phàm nghe tiếng tút tút, lại nhìn dòng chữ không thể hủy bỏ trên lệnh điều tra.
Một ý nghĩ không khỏi hiện lên trong đầu. Tất cả đều là do cục trưởng Vương chỉ thị. Tôi chẳng biết gì hết luôn, hi hi hi. Danh tính ảo thuật ra tay trái. Quyền hạn tay trái khi sử dụng dụng cụ quy tắc. Có thể sửa đổi giới thiệu quy tắc liên quan đến xác suất. Trong các dụng cụ quy tắc xác suất từ tam giai trở xuống, đã đến lúc biểu diễn ảo thuật thực sự rồi. Không khuyến khích biểu diễn ảo thuật trong sòng bạc. Điều này có thể khiến cậu mất đi bàn tay trái ảo thuật mãi mãi. Giá danh tính là 100 vạn quy tắc tệ. Ha ha ha, tay trái ảo thuật. Đây tuyệt đối là một danh tính quyền hạn thần thánh. Mua danh tính tay trái ảo thuật. Tải tay trái ảo thuật thành công, số dư còn 20 vạn. Vật phẩm đồ chơi ẩu quay điên cuồng. Phẩm giai dụng cụ quy tắc nhị giai, đổi quy tắc 2 thành. Thay đổi từ bây giờ. 99,9 tỷ lần bắn đầu tiên kẹo đều sẽ bay về phía kẻ địch. 99,9 tỷ lần sau kẹo sẽ bay về phía mình. Sửa đổi quy tắc thành công. Ha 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 ha. Các bạn học hãy chuẩn bị chứng kiến một màn ảo thuật vĩ đại đi. Anh Bắc nhìn xem phía trước có người kìa. Trần Tuấn Bắc nhìn theo hướng cô ta chỉ. Thấy một bóng người gầy nhom như cây gậy trúc, đang khoác dụng cụ đường đao trên lưng. Anh ta lại nhìn cơ bắp cuồn cuộn của mình và dụng cụ thép vằn dài 2 mét trong tay. Gậy trúc đi với đường đao. So với thể hình của tôi cộng với thép vằn, thế thuộc về tôi rồi. Đinh Đinh yên tâm đi, có anh ở đây. Hồi cấp 3 anh đã là trùng trường rồi. Bây giờ anh sắp thu phục được đàn em đầu tiên, bắt đầu hành trình làm trùng trường đại học. Em nhìn cái tên gậy trúc đó đi. Thấy khí phách của anh nên đã cho tay vào trong áo rồi kìa. Chắc anh ta đang định lấy đơn xin gia nhập đấy. Ha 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 ha, có người báo cáo. Có người hack rồi. So với đường đao thì đồ chơi ẩu quay này hợp ý tôi hơn nhiều. Cho cậu 50 cái. Ngày đầu tiên đã gặp được người mang dụng cụ quy tắc rồi. Hôm nay đã xử lý hơn 40 đứa rồi mà chẳng có đứa nào có cả. Xem ra trong hơn 5 bạn tân sinh viên này, khách từ dị giới và đám nghèo kiết xác bản địa chiếm đại đa số rồi. Phát thanh viên thông báo một tin tức. Có người đang ở khu vực quân huấn cầm hàng nóng săn lùng xử lý tân sinh viên các trường. Mọi người khi gặp người lạ hãy giữ khoảng cách an toàn. À, cái này chắc không phải nói mình đâu nhỉ. Chẳng lẽ lúc này tiện mấy đứa đi vô tình bị ai đó nhìn thấy rồi sao? Trong đám tân sinh viên lại xuất hiện danh tính phát thanh viên. Cơ bản có thể khẳng định vẫn còn những danh tính khác tồn tại. Thậm chí không thiếu những danh tính giỏi chiến đấu. Mình vẫn nên cẩn thận một chút thì hơn. Khoảng 4 giờ chiều, Diệp Phàm gặp phải một vấn đề nan giải. Phía trước cách khoảng 1 km có 11 điểm đỏ ở một điểm tập trung. Sau một chút do dự, anh giấu món đồ chơi đường đao trên lưng vào một góc, một mình đi về phía điểm tập trung. Ai đó dứt lời. 3 gã to con từ trong tòa nhà lao ra, tạo thế chân kiềng bao vây Diệp Phàm vào giữa. Diệp Phàm quét mắt nhìn sơ qua, xác nhận bọn họ không có nguy hiểm nên chưa lấy hàng nóng ra ngay. Mấy đại ca ơi, chẳng phải tôi vừa nghe thông báo nói là có một tên cùng tiễn người cầm hàng nóng sao? Tôi chân yếu tay mềm, muốn tìm một tổ chức để nương tựa. 3 người nhìn nhau một cái. Vào đi gặp chị Vân. Dạ vâng, cảm ơn các đại ca. Thậm chí còn chẳng có khâu khám người nữa. Sinh viên đại học vẫn còn quá ngây thơ mà. Diệp Phàm đi theo gã to con vào tòa nhà đổ nát, phát hiện tầng 1 là khu vực sinh hoạt của 10 người, còn chị Vân đó thì một mình chiếm trọn tầng 2. Lên đến tầng 2, Diệp Phàm gặp được người gọi là chị Vân, một cô gái trông có vẻ ăn chơi. Chào chị Vân, em tên là Tưởng Minh, muốn gia nhập nơi trú ẩn của các anh chị. Lý Hổ, cậu đưa cái cậu tên gì nhỉ? À đúng rồi, Tiểu Minh, cho cậu ta gia nhập bộ phận bảo vệ của các cậu đi. Người cứ giao cho tôi. Chị Vân, chị cứ yên tâm đi. Xuống đi, Lý Hổ nghe lệnh. Lập tức quay người định xuống lầu. Đến lối lên cầu thang, anh ta phát hiện Diệp Phàm vẫn chưa đi theo, đang định quay đầu lại. Khoảng cách 2 mét, khai hỏa liên tiếp 10 phát.
Làm sao mà còn thở được chứ? Diệp Phàm dùng danh nghĩa chị Vân để chặn hàng nóng, cho đến khi dưới đất xuất hiện một vũng xi dâu đỏ tươi lớn, anh mới yên tâm đi tới, lật xác chị Vân lại và bắt đầu nhặt đồ. Một cây kim theo. Tuy không xem được thông tin, nhưng đây chắc chắn là một dụng cụ quy tắc. Cô ta chính là dựa vào cái này để thu nạp 10 người kia. Xem ra, tố chất cơ thể của mọi người cũng không mạnh lắm, nghĩa là ăn kẹo vẫn sẽ bay màu như thường. Lúc trước còn em dè đám quý tộc bản địa đó, giờ xem ra chẳng qua cũng chỉ là tân sinh viên quân huấn thôi. Cấp độ siêu thoát sẽ không vượt quá nhị giai, cũng chỉ là chuyện thêm vài phát kẹo thôi. Còn về danh tính đặc biệt, lão tử có hệ thống, việc gì phải tránh né sự sắc bén của các người chứ. Điểm tập trung tiếp theo thôi. Thành công rồi, hi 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 hi. Đang nghĩ như vậy, Diệp Phàm chuẩn bị xuống lầu, nhưng khi anh đi đến lối cầu thang, cả người lên ngẩn ngơ. 9 người còn lại ở tầng 1 hóa ra vẫn còn đó, và tất cả đều tụ tập ở lối cầu thang, đang nhìn chằm chằm lên phía trên. 9 người các cậu sao không chạy đi mà đợi bay màu à? Điên rồi, thực sự có người đang cầm hàng nóng xử lý tứ phương kìa. Lại còn dùng cả món đồ chơi ổ quay điên cuồng nữa. Về lý thuyết thì món đồ chơi huyết manh của tôi xếp hạng trong số các dụng cụ quy tắc nhị giai, cao hơn anh ta nhiều. Nhưng với điều kiện đó phải là món đồ chơi ổ quay bình thường. Còn thứ trong tay tên điên đó có phải là đồ chơi ổ quay bình thường không? Có nhà ai dùng đồ chơi ổ quay điên cuồng mà mấy phát đều bắn trúng kẻ địch không? Là cậu sao lúc nãy khi phát thanh viên thông báo? Trên bản đồ định vị có một điểm đỏ đang nhanh chóng tiếp cận. Đợi tôi xử lý xong 9 người này, hắn lại nhanh chóng rút lui mất rồi. Diệp Phàm không có ý định đuổi theo, vì anh đã đói suốt 3 ngày trời rồi. 3 ngày rồi, nếu không phải tối qua có được tay trái áo thuật khiến nồng độ adrenaline tăng vọt, thì hôm nay chắc chắn đã nằm hẹo rồi. Bây giờ mà đi đuổi theo người thì lợi nhuận thấp quá. Diệp Phàm không bao giờ làm cái vụ mua bán lỗ vốn này. Nghĩ đến cái đó, Diệp Phàm cảm thấy bụng giống tuyết. Anh nhìn đám xác nằm la liệt trên mặt đất. Mình đói thật rồi. Thứ này chắc là để dành cho những người đã thức tỉnh siêu thoát ăn. Bây giờ mình ăn vào liệu có xảy ra chuyện gì không? Ăn thôi. Chẳng có cảm giác gì cả, cứ như là ăn 3 cái của bình thường thôi. Xem ra dương của này chỉ có tác dụng với siêu thoát thôi. Xử lý thêm vài cứ điểm nữa. Nếu tối nay vẫn không giải quyết được vấn đề thức ăn thì chuẩn bị rời đi thôi. Diệp Phàm đi về phía góc giấu đồ chơi lúc trước, định lấy lại món đồ chơi đường đao của mình. Nhưng khi đến nơi nhìn lại, cây đao biến mất tiêu rồi. Đao của tôi đâu, tên khốn kiếp nào lấy mất rồi? Nhất định là tên phát thanh viên đó. Linh không phải tôi đâu nhé. Diệp Phàm mặc niệm cho món đồ chơi đường đao 2 giây, rồi dắt món đồ chơi ẩu quay và người tiếp tục lên đường. 10 phút sau, tại một ngã tư đường tương tự, anh gặp lại một người quen cũ là Trương Văn, đang cầm món đồ chơi đường đao của anh trên tay. Bạn học ơi, hay là giống lần trước mỗi người lùi một bước nhé. Trương Văn không trả lời, mà đi thẳng về phía anh. Lần trước cậu có đường đao nên có thể lùi một bước, lần này cậu không có thì lùi kiểu gì? Người anh em cậu làm thế này khiến tôi khó xử quá đấy. Ha ha, người anh em, mỗi người lùi một bước thế sao? Lúc nãy cậu không trả lời tôi thì tôi cũng sẽ không trả lời cậu đâu. Hả? Ha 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 ha. Sau khi lấy lại được đồ chơi đường đao, đi được khoảng 1 cây số, Diệp Phàm gặp điểm tập trung thứ 2. Số người lên đến 23 người. Khi anh tiếp cận không ngoài dự đoán đã bị lính canh phát hiện. Ai đó? Diệp Phàm không trả lời, chỉ lặng lặng tiến về phía trước. Lính canh thấy kẻ đến không có ý tốt, lập tức gọi người trong tòa nhà ra. Rất nhanh sau đó 4 nam sinh cầm theo đồ sắt lao ra. Trong đó có một người còn cầm một dụng cụ quy tắc là một con dao phay. Kiếp sau hãy làm người tốt nhé. Diệp Phàm nhặt con dao phay lên, phát hiện vị trí của 19 người trong tòa nhà không hề có bất kỳ sự thay đổi nào. Anh mang theo sự thắc mắc bước vào trong. Cảnh tượng trước mắt khiến anh hiểu ra mọi chuyện. Tôi đã nói cậu không phải là người tốt mà. Trong tòa nhà, 19 nữ sinh đều bị xích lại bằng những sợi dây xích làm từ dây thép. Ánh mắt đầy vẻ kinh hoàng. Anh đến để cứu chúng tôi sao? Tôi không cứu được các cô, nhưng tôi có thể giúp các cô giải thoát. Nghe thấy lời này, trên mặt mấy cô gái lộ ra vẻ mặt như được giải thoát. Vài người mặt mày sợ hãi, còn có một cô gái đang trầm tư.
thay vì bị người khác hành hạ đến bay màu, thì thả ra đi dưới tay tôi còn hơn. Cùng là khách từ dị giới đến, hay là anh giúp tôi một tay đi. Tôi biết anh muốn săn tìm xử lý những người khác. Tôi có thể giúp anh tìm ra vị trí của bọn họ. Và tôi có thể đảm bảo rằng những người mà tôi dẫn anh đi tìm tuyệt đối sẽ không gây ra bất kỳ đe dọa nào cho anh. Nói cũng có lý đấy, nhưng tôi muốn biết nguồn gốc năng lực của cô là từ đâu. Dụng cụ quy tắc hay là thiên phú? Đây là món quà mà hành tinh mẹ luôn dành cho tôi. Hành tinh mẹ của chúng tôi tuyệt đối không kém gì thế giới quy tắc của các anh đâu. Món quà của hành tinh mẹ à? Xem ra không phải chỉ mình có hệ thống rồi. Hành tinh mẹ của cô tên là gì? Lạc Lan Tinh. Câu hỏi cuối cùng. Lúc nãy những cô gái đó đều là do cô tìm cho bọn chúng sao? Tất nhiên rồi, tôi cũng có thể giúp anh tìm riêng các cô gái. Đảm bảo là hàng sạch sẽ. Vậy thì cô thật đáng bị bay màu đấy. Tôi không cứu được người tốt, nhưng tiễn kẻ xấu đi thì tôi vẫn làm được. Một cảm giác bất an lập tức ập đến. Phía trước có một bóng người. Toàn thân được bao bọc trong bộ đồ bằng bong bóng quy tắc, chỉ lộ ra một đôi mắt lạnh lùng. Là anh sao? Mỗi người lùi một bước thì sao? Khổng Tử nói rất đúng, ở tuổi 70 thì làm gì cũng theo ý mình. Tôi đây mới 20 đã lĩnh ngộ được đạo lý tòng tâm rồi. Dù cho tài năng thiên bẩm có trước tôi thì cũng phải kém tôi 50 năm. Cậu đã tiễn rất nhiều người đi rồi. Bây giờ thẩm phán viên Tư Văn Kiệt sẽ tiến hành thẩm phán cậu. Không phải chứ, tôi đã tòng tâm rồi mà. Sao anh cứ bám theo tôi mãi thế? Giây tiếp theo, cảnh tượng trước mắt Diệp Phàm đột ngột thay đổi. Anh nhận ra mình đang ở trong một không gian xa lạ. Trước mặt xuất hiện một chiếc bàn tối màu. Trên bàn đặt một tấm thẻ. Trên tấm thẻ vẽ một tòa kiến trúc hùng vĩ. Bên cạnh có viết 3 chữ thẩm phán đình. Diệp Phàm hãy lật tấm thẻ thẩm phán tháp trên bàn ra. Nếu mặt thẻ là mặt trời, chứng tỏ cậu có tội, sẽ bị kéo vào đấu trường thẩm phán. Nếu mặt thẻ là mặt trăng, chứng tỏ cậu vô tội. Đấu trường thẩm phán à? Đó tuyệt đối không phải là nơi tốt lành gì, càng không nói đến việc đó là sân nhà của kẻ địch. Nhưng bây giờ cũng chẳng còn lựa chọn nào khác. Tôi có thể cảm nhận được nếu mình còn không lật thẻ thì sẽ trực tiếp bay màu luôn. Vật phẩm thẩm phán tháp độc quyền phẩm giai quy tắc nhị giai 1. Người bị phán lật thẻ. Nếu mặt thẻ là mặt trời, chứng tỏ có tội, sẽ bị kéo vào đấu trường thẩm phán. 2 người bị phán lật thẻ. Mặt thẻ chắc chắn phải là mặt trời, có thể sửa đổi ở cái đạch. Đỉnh vậy sao? Đây chẳng phải là ông nói tôi có tội thì tôi có tội sao? Lúc này Diệp Phàm cũng đã hiểu được ý nghĩa của những gợi ý ẩn kia. Khi lần đầu tiên xem danh tính cảnh viên đừng sử dụng quyền hạn đối với các nguyên tắc, chẳng phải sao? Tư Văn Kiệt hôm nay đã gặp phải một tiểu nguyên tắc rồi. Hệ thống sửa đổi quy tắc 2. Người bị phán lật thẻ, mặt thẻ chắc chắn phải là mặt trăng. Sửa đổi quy tắc thành công. Thẩm phán viên Tư Văn Kiệt đã đến lúc chứng kiến ảo thuật rồi. Tay trái Diệp Phàm lật tấm thẻ thẩm phán lên, mặt thẻ hiện lên rõ ràng một hình trăng lưỡi liềm. Khoảnh khắc này không gian đặc biệt cũng bị khựng lại một giây. Mặt trăng, tôi vô tội nhé. Tại sao anh còn chưa thả tôi ra? Người bị thẩm phán Diệp Phàm vô tội. Diệp Phàm trở lại thực tại, lại xuất hiện đối diện với Tư Văn Kiệt. Không đợi Tư Văn Kiệt kịp phản ứng, Diệp Phàm đã giơ đồ chơi ổ quay lên khai hỏa trước. Kẹo bắn trúng mũ bảo hiểm của Tư Văn Kiệt, cứ như là đang gãi ngứa vậy, thậm chí còn không bằng gãi ngứa nữa. Tư Văn Kiệt, anh vu khống cảnh viên lạm dụng chức quyền. Cảnh viên Diệp Phàm phạt anh 5.000 vạn. Bây giờ tôi không phá được lớp phòng ngự của Tư Văn Kiệt, nhưng thanh trường đao trong tay đối phương chắc chắn có thể tiễn cái đầu của tôi đi trong một nốt nhạc. Lúc này không chạy thì còn đợi đến khi nào nữa? Khốn kiếp, tại sao thẻ thẩm phán lại phán định thất bại chứ? Rõ ràng trên thẻ thẩm phán chỉ có mặt trời thôi mà. Một vấn đề hóc búa hơn đã xuất hiện. Anh ta phải gánh một tờ hóa đơn phạt trên trời trị giá 5.000 vạn. Nhìn một dãy dài những số không kia, anh ta đại khái đã hiểu tại sao đối phương lại có thể lật ra được mặt trăng. Tôi là Tư Văn Kiệt của thẩm phán đình. Tôi cho rằng tờ phạt của cảnh viên Diệp Phàm là vô cùng vô lý. Tôi muốn kháng cáo. Đang trong quá trình kháng cáo, phán định tội danh trong tờ phạt là có thật, nhưng số tiền tương đối không hợp lý. Nay giảm số tiền phạt xuống còn 500 vạn. Yêu cầu người thi hành Tư Văn Kiệt nộp phạt trong vòng 1 ngày. Tờ phạt cũ bị hủy bỏ, một tờ phạt mới được hình thành. Tư Văn Kiệt nắm chặt tờ phạt mới, nhìn con số 500 vạn tiền phạt và người ký tên. Cảnh viên Diệp Phàm, hai mắt bốc lửa. Sau này đừng để ta gặp lại ngươi.
Tóm lại là Diệp Phàm, việc Tư Văn Kiệt kháng cáo biên phạt là không hợp lý. Kháng cáo thành công, hiện tại giảm số tiền phạt xuống còn 5 triệu. Cũng có thể làm thế này sao? Ta nhớ rõ trên biên phạt của Hứa Chi trước đó, tuyệt đối không có lựa chọn kháng cáo này. Chỉ có thể nói, thứ đánh bại được quy tắc chỉ có thể là quy tắc. Tư Văn Kiệt nộp bộ đồ chơi quy tắc nhị giai băng phá, trị giá 5 triệu quy tắc tệ. Có thể lựa chọn chi trả 1,5 triệu quy tắc tệ để mua lại vật phẩm này, hoặc để cục cảnh sát quyết toán và nhận 3,5 triệu quy tắc tệ. Mau lên, đây là thứ ta đã đích thân kiểm chứng rồi đấy. Thân khí bảo mật ở giai đoạn hiện tại. Giờ ta đã hiểu cách dùng của danh tính rồi. Thứ này có thể giúp ngươi xử lý người khác, cũng có thể khiến những kẻ có danh tính tương tự không dám đụng vào ngươi. Nhưng mà danh tính không giúp tăng thực lực cứng của bản thân. Nghĩa là nếu hắn cầm dụng cụ đặc biệt khô si dâu với ngươi, nên bộ băng phá này nhất định phải lấy. Nhưng ta còn một vấn đề lớn. Hiện tại ta không có tiền. Không tiền thì làm sao? Đại ca à, phía cục cảnh sát chắc phải có dịch vụ cho vay chứ. Ha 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 ha. Đang kiểm tra danh tính, xác minh danh tính nguyên chủ Diệp Phàm hoàn tất. Cục cảnh sát có thể cung cấp cho người một khoản vay không lãi suất hạn mức 2 triệu. Sau khi hoàn trả khoản vay này, mới có thể thực hiện khoản vay tiếp theo. Vay 2 triệu. Diệp Phàm trong lòng chửi thầm cục cảnh sát, kẻ đặt ra quy tắc vay tiền này đúng là đồ ngốc. Nhưng tay vẫn nhanh chóng vay 2 triệu. Về lý thuyết mà nói, 2 triệu này ta có thể vay đi vay lại vô hạn đúng không? Ha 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 ha. Thế giới này đúng là một gánh xiếc khổng lồ. Biết thế vừa nãy không hỏi rồi. Nhóc con, ngươi thử không trả xem. Ta hiện đã sửa đổi hợp đồng mới. Đây là chuyển sang nhân công rồi à? Lão tử ký là hợp đồng cũ. Hợp đồng mới liên quan gì đến ta? Nể tình ngươi cho ta vay 2 triệu. Ta không thèm chấp ngươi. Mua bộ băng phá. Khoảnh khắc lựa chọn hoàn tất, số dư của Diệp Phàm giảm xuống, bộ băng phá xuất hiện từ hư không. Diệp Phàm trợn mắt nhìn, rồi đưa tay sờ. Dù đã dùng đến bàn tay trái ma thuật, thông tin chi tiết của bộ băng phá vẫn không hiển thị ra. Xem ra bàn tay trái ma thuật chỉ giúp ta thấy được thông tin của dụng cụ đặc biệt, có quy tắc xác suất. Diệp Phàm không thèm suy nghĩ lung tung nữa. Hiện tại hắn chỉ cần biết bộ băng phá này có thể thủ được là ổn. Thế là mặc ngay lên người. Bộ giáp này mặc vào lại không cảm thấy chút trọng lượng nào. Giám định xong, đúng là một bộ thần trang, nhưng vẫn chưa hết. Còn có một món đồ chơi băng phá nữa. Món đồ chơi này khi ở trong tay Tư Văn Kiệt, ta nhìn kiểu gì cũng thấy ghét. Giờ vào tay ta rồi, nhìn kiểu gì cũng thấy yêu. Ha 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 ha. Diệp Phàm, lệnh điều tra ngươi mở đang được chuyển lên cấp trên để yêu cầu hỗ trợ. Cấp trên đã nhận lệnh điều tra của ngươi, vui lòng kiên nhẫn chờ kết quả. Ngân quỷ Lý Hoài nộp 200 của âm quả, trị giá 400.000 quy tắc tệ. Ngươi có thể chọn chi trả 120.000 quy tắc tệ để mua lại vật phẩm, hoặc nhận 280.000 quy tắc tệ quyết toán từ cục cảnh sát. Ngân quỷ Lý Hoài nộp một cuốn quỷ khí nhất giai đến quỷ ảnh, trị giá 600.000 quy tắc tệ. Ngươi có thể chọn. Ta đã bảo nhóc con này sao lâu thế không động tính. Hóa ra là đi gom tiền để thanh toán một lần à. Âm của thì đổi ra tiền đi, quỷ kỹ thì mua lại. Dương của liên quan đến sự siêu thoát của nhân loại, vậy âm của này dành cho ai ăn thì quá rõ rồi. Hơn nữa thứ này không tiện mang theo bên người, cứ đổi ra tiền cho xong. Con quỷ kỹ này chắc cũng dành cho bọn quỷ dùng. Nhưng biết đâu đấy, người và quỷ chưa chắc đã khác đường. Dù sao quỷ ở thế giới này đều do cục cảnh sát quản. Luyện được quỷ kỹ xem ra cũng hợp lý. Đang quyết toán, ngươi nhận được 100.000 quy tắc tệ. Thông báo một cuốn quỷ kỹ nhất giai lướt qua. Trước mắt Diệp Phàm hiện ra một tấm thẻ. Diệp Phàm đưa tay đón lấy. Trên tấm thẻ lành lạnh vẽ hình một ngân quỷ, phía trên ghi 2 chữ quỷ ảnh. Thứ này Diệp Phàm cũng chưa dành nghiên cứu kỹ, tiện tay nhét vào lòng, sau đó nằm thẳng ra ngủ. Hắn quá buồn ngủ rồi, buồn ngủ đến mức chẳng thèm đợi danh tính mới làm mới tối nay. Phát hiện lượng vật tư ẩn giấu tại Giang Thành còn chưa tới 30%, không đủ đáp ứng nhu cầu bình thường của quân huấn. 10 phút nữa đợt tiếp tế đầu tiên sẽ hạ cánh. Mời mọi người đến điểm đánh dấu chờ đợi. Ôi, ta đói thật rồi sao? Trong mơ mà cũng thấy hàng tiếp tế. Mẹ kiếp, không phải mơ. Có hàng tiếp tế thật kìa. Diệp Phàm mở bản đồ điểm ảnh, chọn điểm tiếp tế gần hắn nhất, nhưng đông người nhất để tiến tới. Bản đồ hiển thị đếm ngược 3 phút 43 giây. Diệp Phàm ẩn mình tại một gò đất cách điểm tiếp tế 500 m. Đến sớm quá rồi.
Bộ thần trang này mà làm người khác sợ chạy mất thì sao? Cái quân hồn ngốc xếch này cũng không báo trước là có vật tư hoang dã. Đợi người ta sắp ăn xong mới nói. Đếm ngược tiếp tế còn 30 giây. Số người tập trung quanh điểm tiếp tế đã vượt quá 300. Khi bóng dáng của Diệp Phàm xuất hiện trong tầm mắt mọi người, trong lòng ai nấy đều cảm thấy lạnh lẽo. Bộ băng phá này trông vẫn quá là ngầu lòi so với nó. Tất cả các vị ở đây đều là rác rưởi. Dù vậy, vẫn không có ai bỏ chạy. Họ chỉ cảnh giác quan sát Diệp Phàm. Lúc này, thật ước gì trong tay mà mình là một món đồ chơi lên ổ quay. Này người anh em, vật tư ở điểm tiếp tế này chúng ta đã bàn bạc phân chia xong rồi. Cậu nên đi chỗ khác đi. Cùng lúc đó, tất cả mọi người nhìn về phía Diệp Phàm. Thực tế họ chẳng hề bàn bạc gì về việc phân chia vật tư cả. Nhưng khoảnh khắc này, tất cả đều ngầm hiểu mà chiếm mũi trông có vẻ là mạnh nhất ở đây. Chào các bạn học sinh thân mến. Ta đến đây không phải vì hàng tiếp tế. Mục đích của ta chỉ có một, đó là xử lý các người, hoặc là bị các người tiễn đi. Ha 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 ha. Thằng nhóc Trung Nhị thích casino này chắc hàng lòng siêu cấp, chạy mau. Sao ngươi lại chạy trước ta rồi? Quay lại đây cho ta. Chạy cái gì, ta liều mạng với ngươi. Anh em à, thà bị gã điên đó tiện đi. Chẳng thà để tôi xử lý cho xong. Mẹ và em gái cậu, tôi sẽ thay cậu chăm sóc thật tốt. Anh ha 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 ha. Tôi đã hoàn thành nhiệm vụ quân huấn. Yêu cầu kết thúc. Tiểu Lục, khi anh tỏ tình với tôi đã nói, dù là mạng của anh cũng sẽ đưa cho tôi. Giờ anh đưa nó cho tôi được không? Đưa cái con khỉ, con mụ điên này, ra đi đi. Mọi người đều nhất trí rằng xử lý bạn học bên cạnh có vẻ dễ dàng hơn là thoát khỏi. Thế là trên sân diễn ra vô số cảnh đâm sau lưng người quen. 3 phút sau, trường đấu rơi vào tĩnh lặng, chỉ còn lại một hòm tiếp tế cô độc và một giáo quan cô độc. Tùy ý tiễn khách 113 người, tổng cộng là 252. Mở hòm tiếp tế của Liên minh học đường. Ngươi nhận được quyền hạn tạm thời. Sơ đồ hành động của giáo quan. Ngay lúc này, những kẻ mở hòm tiếp tế và biết được vào chấm đỏ đơn độc trên sơ đồ đang thầm nghĩ, ở đâu ra một giáo quan lọ vậy? Có nhầm không? 5 vạn người quân huấn mà chỉ có một giáo quan. Tên giáo quan này trông có vẻ rất dễ xử lý đấy, hi hi. Hắn ta đang tiến thẳng về phía mình, chẳng lẽ ai mở hòm tiếp tế? Cũng có một bản sơ đồ hành động của giáo quan. Chẳng lẽ tân sinh viên? Còn có một nhiệm vụ ẩn là xử lý giáo quan. Đã nương ngươi chỉ đến có một mình, vậy để ta thử nắn gân ngươi xem sao. Rồi mới quyết định bước tiếp theo. 5 phút sau, cả hai đồng thời dừng bước. Diệp Phàm nhìn đối thủ một tay cầm dụng cụ đặc biệt là Phạm Tinh. À, khiêng khiêu khích sao? Xem ra món đồ chơi ổ quay chắc là vô dụng rồi. Giáo quan duy nhất của đợt quân huấn này là ta. Phạm Tinh, lại đây thử sức xem nào. Dù ta chưa luyện dụng cụ đặc biệt một cách bài bản, nhưng ta có giáp toàn thân. Chịu được vài nhát đấy. Đối phương chắc chỉ chịu được một nhát thôi. Lợi thế thuộc về ta. Ra đi đi. Cứ thế này thì nội tạng nát bét mất. Khả năng phòng ngự của bộ băng phá dù mạnh, nhưng hiệu quả giảm chấn thì bình thường. Không có vết thương ngoài, nhưng bị thương bên trong rồi. Khó chịu hơn là tên Phạm Tinh này ta lại chẳng chém trúng hắn nhát nào. Thật là tiễn ta đi mà. Phạm Tinh, ngươi cố ý tấn công cảnh viên, xử lý người không thành, phạt 5 triệu. Phát hiện người vi phạm, tấn công cảnh viên, xử lý người không thành. Cảnh viên Diệp Phàm lập biên phạt 5 triệu trong vòng 3 ngày. Phạm Tinh nhìn thấy biên phạt 5 triệu, tâm lý hoàn toàn sụp đổ.
Hắn sững sờ trong giây lát. Tôi muốn rút lui. Không phải nói khi đấu với giáo quan là có thể rút lui sao? Tại sao tôi không rút được? Tôi muốn khiếu nại. Khiếu nại. Đang trong trạng thái chiến đấu, vui lòng thoát ra sau khi kiểm tra xong khiếu nại. Tôi đang đối mặt với tân sinh viên đại học Diệp Phàm. Khiếu nại thất bại. Bay màu, bay màu, bay màu. Bay màu thì nợ xóa. Đối tượng nhận phạt Phạm Tinh đã ra đi. Biên phạt này kết thúc. Tổng cộng thu được tiền phạt. Không, đồ ta à, lão tử chừa cho ngươi một mạng là để muốn thẩm vấn ngươi, thế mà ngươi tự làm mình hẹo luôn rồi. Diệp Phàm vừa lẩm bẩm vừa lục xác. Từ trên người Phạm Tinh tìm thấy 3 món đồ chơi quy tắc. Dụng cụ đặc biệt quy tắc nhị giai. Khiêng khiêu khích. Trường đao màu tím và một thẻ chứa đồ. Ha ha ha, từ giờ trở đi ta cũng là người có phương tiện chứa đồ rồi. Đây mới đúng là cách mở ra con đường siêu thoát chứ. Xử lý người cướp của đúng là nhanh giàu. Đám quý tộc khó xử lý thì thật là khó xử lý. Nhưng mà giàu thật đấy. Hi hi ha ha. Diệp Phàm nhìn bản đồ điểm ảnh, phát hiện một đội 5 người đang tiếp cận hắn, ngay lập tức quay đầu bỏ chạy. Chưa đầy 30 giây, 5 người trang bị đầy đủ đã đến đây. Nhìn cái xác thê thảm của Phạm Tinh mà rơi vào trầm tư, một nữ đội viên mới thong thả lên tiếng. Đây là một cuộc xử lý tàn bạo không tính người. Nơi này còn có sức mạnh của quy tắc. Cách ra đi cuối cùng của người này là bị quy tắc phán quyết. Tôi thấy là mới là ngày thứ 3 quân huấn. Làm gì có chuyện đánh ba xi sớm cũng phải đợi đến ngày thứ 6 chứ. Tôi thấy lời Bạch huynh nói rất hợp lý. Đây là giáo quan duy nhất của đợt quân huấn này. Chúng ta mới ngày thứ 3 đã tìm phiền phức với người ta thì không tiện. Diệp Phàm đã bị thương, hơn nữa còn là nội thương khá nặng. Lúc chiến đấu với Phạm Tinh, để không bị đối phương nhận ra, hắn đã cố kìm nén xuống. Lúc này khi rảnh rỗi mới khiến hắn cảm thấy mệt mỏi. Hắn biết giờ không phải lúc để ngủ, đến lúc xem danh tính mới được làm mới rồi. Danh tính đao phủ, quyền hạn vấn trảm. Mỗi ngày người nhận được một lần vấn trảm. Vấn trảm có thể trực tiếp xử lý một phạm nhân. Cấp độ phạm nhân cao nhất có thể xử lý là cấp độ của đao trảm thủ trong tay ngươi. Lưu ý, vấn trảm không thể cộng dồn danh tính. Giá 6 triệu quy tắc tệ. Ôi, cái vấn trảm này tuyệt đối có thể coi là một át chủ bài siêu cấp. Có vấn trảm phối hợp với món đại trong Giang Thành không ai chịu nổi một nhát của ta. Ha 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 ha. Hệ thống tra yêu, có thể cho vay không? Thế thu hồi vật phẩm chắc người vẫn làm chứ. Vậy người giúp ta xem. Bộ giáp trên người ta đáng giá bao nhiêu? Diệp Phàm không nói là bộ băng phá, mà chỉ vào bộ giáp này. Dù sao thì món đồ chơi băng phá này cũng thật sự rất 3 triệu à? Tốt. Vậy món đồ chơi băng phá này bán cho ngươi 2 triệu nhé. 200.000. Thế cả bộ băng phá là bao nhiêu? 4,5 triệu. Thế 500.000 của ta đâu? Bị ngươi ăn rồi à? Hôm nay ta với người nhất định phải làm không cho ra lẽ. Thì thôi, bán hay không thì tùy. Hệ thống chết tiệt, đừng để có ngày rơi vào tay ta. Sau khi giao đấu với Phạm Tinh hôm nay, khả năng bảo vệ của bộ băng phá đối với bản thân cũng không mạnh đến thế. Đối với những cường giả hàng đầu ở Giang Thành, càng không có mấy sự đe dọa, nên thả đem thứ này đi đổi lấy danh tính đao phủ, một dụng cụ tấn công cực mạnh. Cùng với việc bộ băng phá tan biến vào hư không, tài khoản của Diệp Phàm có thêm 4,5 triệu, vẫn còn thiếu 800.000. Diệp Phàm lại bán thêm 2 thẻ kỹ năng, mới gom đủ 6 triệu để mua danh tính đao phủ. Xuyên không được 3 ngày, tài khoản lại về con số 0. Có lẽ vẫn phải chăm chỉ phạt tiền thôi. Đặt một mục tiêu nhỏ, ngày mai lập được 5 biên phạt. Quyền hạn, vấn trảm. Chi tiết, mỗi ngày người nhận được một lần vấn trảm. Vấn trảm, 0/1. Sơ suất quá. Đáng lẽ ngày mai gần đến lúc làm mới nên bán bộ băng phá chứ. 10 phút nữa đợt tiếp tế thứ 2 sẽ điểm đánh dấu chờ đợi. Cái tiếp tế chết tiệt này. Đối mặt với đợt tiếp tế hôm nay, Diệp Phàm không còn cảm giác bất ngờ như hôm qua, mà chửi thầm một câu, rồi tiến về phía điểm tiếp tế gần nhất. Chị Tô, hắn cử động rồi, đại ca đang đi về phía điểm tiếp tế số 2. Tam ca, chấm đỏ di chuyển rồi. Yên lặng nào, chào các bạn học sinh thân mến. Chắc hẳn ở đây có người đã mở hòm tiếp tế đợt đầu tiên, nhận được thứ đó và cũng biết được danh tính của ta.
Chỉ với 3 câu, Diệp Phàm đã khơi gợi sự hứng thú của tất cả mọi người. Họ không tự chủ được mà đổ dồn ánh mắt về phía mấy người đã mở hòm tiếp tế đợt đầu. Chào giáo quan, em tên là viên đại học Hắc Long. Hai chữ giáo quan vừa thốt ra, cả trường xôn xao. Đúng vậy, ta chính là giáo quan duy nhất của cuộc thi cửu giáo tranh bá lần này. Các người đã mở hòm tiếp tế đều có sơ đồ hành động của ta. Đây là một tin tốt, các người cuối cùng cũng có thể tiếp xúc với vị giáo quan duy nhất của đợt quân huấn này. Mở ra nhiệm vụ chính của quân huấn. À, sửa quy tắc rồi. Giờ ta tuyên bố nội dung quân huấn lần này. Khách vi diện đối đầu với dân bản địa thế giới quy tắc. Nhiệm vụ chính của dân bản địa thế giới quy tắc là tiến vị giáo quan duy nhất lần này đi. Ngăn cản tân sinh viên vi diện trở thành sinh viên chính thức của trường. Nhiệm vụ chính của khách vi diện là bảo vệ giáo quan duy nhất, vượt qua kỳ quân huấn thành công. Thưa giáo quan, em có một câu hỏi. Chẳng phải trước đó nói tiễn một người đi, hoặc sống sót qua 7 ngày là có thể rút lui sao? Trước đó đã có giáo quan đâu. Thưa giáo quan, nếu thầy bị xử lý, quân huấn thất bại thì chúng em sẽ thế nào? Thất bại thì thế nào ư? Các người đã ở trong trường một ngày, chắc cũng có phát hiện gì rồi chứ? Thế giới này, rất mong đám khách vi diện các người bay màu. Quân huấn thất bại, đám khách vi diện các người sẽ mãi mãi bị để lại đây, trở thành chất dinh dưỡng cho Giang Thành. Thưa giáo quan, tại sao lựa chọn kết thúc quân huấn mà em người khác đi trước đó vẫn dùng được? Ta còn nói là không dùng được đâu. Em cứ việc dùng thoải mái. Những kẻ muốn xử lý ta đang bao vây tới rồi, các vị. Chúc các vị may mắn. Đám khách vi diện nghe thấy câu chúc các vị may mắn, tức thì cảm thấy, đúng rồi, đây chính là NPC. Anh em ơi, xử lý bọn bản địa. Anh kìa, xử lý bọn sao đây? Có lên không? Lên cái quái gì, chạy mau. Số lượng đầu người của đám học sinh chỗ ta. Chắc đã dẫn đầu vượt xa rồi. Cũng chẳng cần thiết phải đi xử lý các bạn học thân yêu nữa. Thân đơn lực mỏng như ta chỉ dám mưu đồ. Chứ giáo quan đây có tới 300 tay chân, và đội ngũ đang mở rộng điên cuồng. Ta mà còn mưu đồ thì không ổn chút nào. Xử lý bọn bản địa, bảo vệ giáo quan. Xử lý bọn bản địa, bảo vệ giáo quan. Cái thằng nhóc này đúng là một nhân tài. Nếu mà đi làm đa cấp thì chắc chắn là trùm rồi. Ngô Khải Phàm sau khi thu nạp xong đội ngũ, dẫn theo mấy đại diện đội mới đến chỗ Diệp Phàm. Chào giáo quan. Chào các em, rất có khí thế. Các em thể hiện rất tốt, đã bước đầu nhận được sự công nhận của ta. Hướng tiếp theo, phía đông nam, ở đó có rất nhiều bạn nhỏ đang tập trung đấy. Nghe vậy thì trong lòng giật mình, lát sau mới cẩn thận lên tiếng. Thưa giáo quan, thầy có bản đồ phân bố của mọi người không ạ? Đoán xem. Ngô Khải Phàm và những người khác thấy Diệp Phàm không nói, cũng biết ý không hỏi thêm, lần lượt lui xuống. Anh Ngô, em thấy trên người giáo quan còn bí mật lớn lao lắm. Ví dụ như nhiệm vụ ẩn chẳng hạn. Còn cần chú mày phải nói sao? Đây là NPC phiên bản siêu cấp cho 5 bạn người đấy. Diễn chơi chắc. Ha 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 ha. Vừa rồi chắc mọi người cũng nghe thấy rồi. Giáo quan nói sau khi bước đầu công nhận chúng ta thì bắt đầu cung cấp chỉ dẫn chiến lược cho chúng ta. Nghĩa là muốn kích hoạt thêm những thứ mới trên người giáo quan thì phải nâng cao độ công nhận của giáo quan đối với chúng ta. Nói cách khác là cái độ thiện cảm. Còn về việc độ thiện cảm của giáo quan tăng thế nào, hiện tại đã xác định được một đường. Đó là hoàn thành nhiệm vụ chính của khách vi diện là xử lý dân bản địa. Lý Oánh, mấy người các cô phụ trách bảo vệ giáo quan thì để mắt kỹ vào, nhưng nhất định phải tuân thủ một nguyên tắc. Đừng có làm giảm độ thiện cảm xuống đấy. Đang lúc Diệp Phàm suy nghĩ làm sao để đại hộ pháp đã quay lại bên cạnh hắn. Sắc mặt Diệp Phàm không đổi, nhưng cố ý để lộ một chút ưu tư nhàn nhạt. Thưa giáo quan, thầy có chuyện gì sao? Có lẽ em có thể giúp thầy san sẻ nỗi lo. Chuyện này, Diệp Phàm nhìn mọi người xung quanh thấy vậy liền nháy mắt với 3 đại hộ pháp còn lại. Họ cũng ngay lập tức thực hiện. Dù sao nếu Lý Oánh thật sự kích hoạt được nhiệm vụ ẩn thì cũng có lợi cho họ. Thưa giáo quan, giờ không còn ai nữa, thầy nói ra đi. Em giúp thầy tham khảo xem sao. Thêm một người thêm một sức mạnh mà. Là thế này, khi ta đến Giang Thành, thực ra còn nhận vài nhiệm vụ cá nhân nữa. Giây phút Lý Oánh nghe thấy nhiệm vụ cá nhân, con tim phấn khích đã sắp không kìm nén mà kiên nhẫn nghe tiếp. Trong đó có một cái gọi là kế hoạch tiến hóa. Cô có muốn nghe chút không? Có ạ. Ha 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 ha, cả cắn câu rồi. Kế hoạch ổ quay điên cuồng.
Để món đồ chơi ẩu quay điên cuồng này món đồ chơi quy tắc nhị giai sẽ sửa lại quy tắc liên quan đến xác suất của nó. Hãy bóp cò là chắc chắn xử lý kẻ địch. Với tư cách giáo quan, ta có thể trải nghiệm ẩu quay điên cuồng sau khi ngay trong đợt quân huấn này. Nếu trong đợt quân huấn này ẩu quay điên cuồng tiến hóa hoàn tất, thì khi kết thúc quân huấn sẽ có 20 món đồ chơi ẩu quay điên cuồng xuất hiện trong phần thưởng dành cho học viên xuất sắc. Anh, vậy thưa giáo quan, thầy có thể nói cho em biết món đồ chơi ẩu quay chưa trông như thế nào không ạ? Ẩu quay điên cuồng chưa tiến hóa sao? Nó có đạn vô hạn. Trong vòng 500 mét chắc chắn trúng giữa trán. Nếu quy tắc liên quan đến xác suất đó bị sửa đi là tiến khách đi ngay. Đồ chơi chưa tiến hóa có tỷ lệ bắn hụt nhưng đạn thì không bao giờ hết. Nếu sửa được dòng xác suất đó, thử xem cảm giác thế nào, có dám bóp cò không? Lý Oánh không ngờ giáo quan lại tùy ý như vậy, quăng luôn một món quy tắc khí nhị giai cho mình. Cậu ta cẩn thận cầm lấy món đồ chơi ẩu quay, ngón tay chạm vào nút bấm. Phát đồ chơi này sẽ nhắc nhở thẳng vào giữa mày mình, xem ra lời giáo quan nói là thật. Ít nhất thông tin về món đồ chơi ẩu quay này là chuẩn. Xin lỗi giáo quan, em không nên nghi ngờ thầy. Ở thế giới quy tắc, nhất định phải nhớ kỹ một câu, luôn tin rằng phép màu sẽ xảy ra. Tiếng vang từ đồ chơi rộ lên, cả đội ngũ kinh hoàng mất vía. Ngô Khải Phàm và những người khác lao tới, nhìn Diệp Phàm dùng đồ chơi ẩu quay như dùng súng máy. Ánh mắt họ đồng loạt đổ dồn về phía cậu. Một trong hai người trong cuộc duy nhất. Sau hơn 300 lần vang lên, ngón tay Diệp Phàm mới dừng lại. Đừng ngạc nhiên, ta chỉ thử đồ chơi chút thôi. Lý Oánh em thực sự kích hoạt nhiệm vụ ẩn rồi. Món đồ chơi ẩu quay kích hoạt vô hạn trên tay giáo quan. Là chuyện thế nào vậy? Lý Oánh đối mặt với đám đông đang bàn tán xôn xao, tận tình giải đáp từng người một. Cậu ta không hề giấu giếm điều gì, bởi vì độ khó hoàn thành nhiệm vụ ẩn này quá cao. 10 món quy tắc khí nhị giai, không phải một mình cậu ta có thể kiếm được. Mê mơ. Giáo quan có chuyện gì sao? Báo cáo giáo quan, đội ngũ đã tập hợp xong, mời thầy kiểm duyệt. Khá làm ra dáng đấy. Báo cáo tình hình đội ngũ đi. Báo cáo giáo quan, đội ngũ chúng ta hiện đã lớn mạnh đến 4.321 người. Em đã biên chế thành 8 doanh, mỗi doanh 500 người. Sau khi thầy kiểm duyệt đội ngũ xong, dự định của chúng em là để lại một tiểu đoàn tăng cường 800 người. Ngoài việc bảo vệ thầy ra, 7 doanh còn lại sẽ xuất quân săn lùng xử lý các mục tiêu. Tiểu Ngô em làm tốt lắm. Chiến lược đại khái không có vấn đề gì. Cứ vậy đi. Với biểu hiện hiện tại của em, suất học viên ưu tú chắc chắn có phần. Hạng nhất cũng chưa biết chừng có thể tranh giành. Giáo quan, suất học viên ưu tú này với thứ hạng quân huấn được xếp thế nào vậy ạ? Suất học viên ưu tú này tổng cộng có 300 suất. Trong tay ta trực tiếp nắm giữ chỉ có 40 suất. Một trong số đó ta đã dùng rồi, điền tên em lên đó. Báo danh sớm sẽ có lợi cho em. Đến lúc rút thưởng xác suất sẽ cao hơn. Trong tay giáo quan của Nhiên có suất, và hơn nữa đã điền tên mình lên rồi. Đa tạ giáo quan bồi dưỡng. Đó đều là kết quả nỗ lực của chính em. Về cuộc tranh giành top 10 cuối cùng, trong tay giáo quan có 3 quyền đề cử, do đích thân ta nắm giữ. Diệp Phàm nói đến đây thì dừng lại. Ngô Khải Phàm rơi vào trạng thái tự não bổ điên cuồng. Giáo quan, thời gian không còn sớm nữa, đi kiểm duyệt bộ đội thôi ạ. Sau khi kiểm duyệt bộ đội, Diệp Phàm gọi các lãnh đạo cấp cao của đội đến, mở một cuộc họp nhỏ. Nội dung cuộc họp không ngoài việc nói với mọi người Diệp Phàm đang nắm giữ suất học viên ưu tú, để mọi người làm việc cho tốt. Nói chẳng ra là vẽ bánh. Cấp trên vẽ xong cấp dưới vẽ tiếp. Đội ngũ 4.000 người này hiện nay ít nhất có 2.000 người nghĩ rằng mình có thể trở thành học viên ưu tú. Các em học sinh, bản giáo quan thực ra còn một đặc quyền nữa. Đó là mỗi ngày có thể cưỡng chế làm một người. Bay màu cái đầu. Nếu gặp kẻ địch nào đánh không lại, có thể đến tìm ta. Trời đất ơi, còn có cả đặc quyền này nữa sao? Không hổ là giáo quan duy nhất của đợt quân huấn này. Rõ thưa giáo quan. Anh em nhìn xem. Xử con heo đó. Bắt giác quán xử con heo. Điều quân đội đi dọn dẹp nào. Món đồ chơi ẩu quay lại mất tác dụng. Lần này nguyên nhân chưa rõ. Bây giờ đã khác xưa. Lần trước đồ chơi không dùng được, phải tự mình vác hàng nóng dụng cụ đặc biệt lên chiến. Lần này anh em ta đông, mỗi người một món dụng cụ là đủ rồi. Chết tiệt. Chu Vũ Sinh nhìn thấy đám đông lao về phía mình, mới phản ứng lại là trời đã sập. Quân huấn kiệt xuất.
Này người anh em, ngươi là cái màu can gì thế? Sao ngươi dám chứ? Đây mới là uy lực thực sự của bộ nhị giai. Ái cha, lần sau không thể dẫn mọi người đi xử lý mấy con rồng qua sông này nữa, nếu không thì đội ngũ khó dẫn dắt lắm. Sự đẹp một tên mang bộ nhị giai, mất đi 60-70 mạng người. Lần này có người xông lên, lần sau chưa chắc đâu. Chu Vũ Sinh cuối cùng không nghi ngờ gì đã ngã xuống, bị làm cho bay màu ngay trong bộ giáp của mình. Đúng như Diệp Phàm dự liệu, chiến thắng lần này khiến gương mặt mọi người không có chút vui mừng nào. Xin lỗi các em học sinh, lần này là quyết định sai lầm của ta. Ta nghĩ chúng ta nên quay về đại bản doanh, chờ đợi các đội khác khải hoàn thôi. Nghe lời Diệp Phàm nói, mọi người trên sân ngẩn ra. Quay về là vì họ sợ rồi, nhưng họ có muốn quay về không? Tất nhiên là không rồi. Họ đều biết mình đã xuyên không, đang ở trong một phó bản tân thủ mất liên lạc. Thông qua phó bản này, họ sẽ nhận được tấm vé bước vào con đường siêu phàm. Lần này lùi bước, tương lai còn có thể lùi nữa không? Giáo quan em không về. Em muốn chiến đấu. Chiến đấu, chiến đấu. Chiến đấu vì danh hiệu thiên tài thứ 4. Coi thường ta sao? Diệp Phàm lướt qua khuôn mặt mọi người, đi đến trước thi thể Chu Vũ Sinh, tháo rơi bộ nhị giai, phân phát cho 5 người dũng cảm nhất. 5 triệu đó, 5 triệu của ta. Báo cáo giáo quan, toàn doanh tập hợp xong, mời thầy chỉ thị các học sinh ở đây. Ta muốn chúc mừng các em đã hoàn thành giai đoạn đầu tiên của đợt quân huấn. Nhiệm vụ khi kết thúc quân huấn sẽ nhận được một thành tích tương đối tốt. Thậm chí có một bộ phận học sinh đã chốt được suất học viên ưu tú. Báo cáo giáo quan, em muốn biết thế nào là học viên ưu tú. Học viên ưu tú là chọn ra 300 người từ 5 vạn người. Đó chính là học viên ưu tú, là danh tính đặc biệt đầu tiên mà các em có thể tiếp cận gần nhất. Vì thế, cứ lừa đảo cứ tiếp tục lừa đi. 300 học viên ưu tú cái gì chứ? Danh tính đặc biệt cái gì chứ? Danh tính đặc biệt đâu có dễ kiếm thế. Bây giờ công bố nhiệm vụ giai đoạn tiếp theo là xử lý dị giáo đồ. Theo sự hợp tác chặt chẽ của bản giáo quan và các em học sinh, khiến dân bản địa bị đánh cho tàn tác. Đám dân bản địa điên cùng đó lại nảy ra ý đồ xấu. Chúng cấu kết với một nhóm dị giáo đồ, sẽ vào lúc 8 giờ sáng mai mạo danh giáo quan lẻn vào Giang Thành, truy đuổi xử lý những vị khách phương xa còn sống sót. Bây giờ ta công bố nhiệm vụ ẩn là xử lý dị giáo đồ. Xử lý một tên dị giáo đồ, thử một lần chọn quy tắc khí nhị giai bảo hộ của trường, cơ hội chọn một lần. Xử lý 5 tên dị giáo đồ, có thể chọn quy tắc khí tam giai. Xử lý 10 tên dị giáo đồ, có thể chọn quy tắc khí tứ giai. Xử lý là buông tay, xử lý là thả si dâu, xử lý là buông tay, xử lý là thả si dâu. Điên rồi, điên thật rồi, hoàn toàn điên rồi. Tên điên này lại dám gắn mác cấu kết dị giáo đồ cho chúng ta, thậm chí trực tiếp quy kết giáo quan thật thành dị giáo đồ. Nhưng dân bản địa của thế giới lẻn vào đội ngũ của Diệp Phàm. Đợi đến khi Diệp Phàm công bố xong nhiệm vụ, họ mới hoàn toàn hiểu rõ quy tắc quân huấn lần này không đổi, vẫn là lối chơi giáo quan truy đuổi xử lý học sinh. Nhưng lại có một tên dị giáo đồ trà trộn vào trước. Hắn lợi dụng tâm lý của những vị khách phương xa, khơi mào tranh chấp giữa họ và dân bản địa. Bây giờ càng là quy kết giáo quan thật thành dị giáo đồ. Xuất phát theo ta thực hiện nhiệm vụ giai đoạn tiếp theo. Giáo quan Lý Oánh đồng học, có chuyện gì sao? Thưa thầy, em đến để hoàn thành nhiệm vụ tiến hóa. Món đồ chơi ẩu quay điên cùng đó, hệ thống thu hồi. Hệ thống nhận 20 vạn quy tắc tệ. Đối với những người đến nộp nhiệm vụ cho Diệp Phàm, chỉ có cách khiến những thứ họ nộp lên biến mất theo một cách đầy kinh ngạc mới có thể khiến người ta tin phục. Hệ thống thu hồi chính là một trong số đó. Mê mơ học sinh Minh, em còn muốn nộp nhiệm vụ à? Giáo quan, những ngày qua thầy dẫn dắt chúng em vất vả rồi. Món này là tặng thầy. Tiểu Lý à, ta gọi em thế này không vấn đề gì chứ? Giáo quan, không vấn đề gì ạ. Thầy cứ gọi em là Tiểu Lý. Chuyện là thế này Tiểu Lý, suất học viên ưu tú này em lấy chắc rồi. Bên này em lại nộp thêm nhiệm vụ. Lát nữa ta sẽ đưa cho em một danh sách vật phẩm trong vòng quay thưởng học viên ưu tú. Em có thể vi định mình sẽ giúp chúng món nào. Quả nhiên, nhiệm vụ tiến hóa đồ chơi ẩu quay hoàn thành cũng chi là 10 khẩu. 300 học viên ưu tú chia thế nào được. Trong này chắc chắn có mánh khóe phân phối. Chỉ là không ngờ lại là rút thưởng.
Nếu là rút thưởng, bây giờ cũng không cần quá vội vàng chốt món đồ chơi ổ quay. Nhỡ đâu còn có thứ kinh khủng hơn thì sao? Đa tạ giáo quan. Tiếp theo là thời gian báo cáo công việc kéo dài 2 tiếng đồng hồ. Số dư trên tài khoản của Diệp Phàm tăng thêm 2,4 triệu, trong thẻ lưu trữ cũng nhét đầy các loại quy tắc khí kỳ quái. Tranh thủ lúc nghỉ giữa giờ báo cáo, Diệp Phàm mở hệ thống kiểm tra danh tính làm mới hôm nay. Danh tính dị giáo đồ quyền hạn lưu đầy. Người có thể tự lưu đầy bản thân đến vùng hoang nguyên chim không buồn đậu. Giá danh tính 3 triệu. Bỏ tiền ra để làm dị giáo đồ thì quá là rút thưởng rồi. Không phải nên là dị giáo đồ dùng tiền cám dỗ ta, bảo ta đi làm dị giáo đồ mới đúng sao? Cái chính là quyền hạn khỉ gió gì lại là lưu đầy chính mình. Đúng là đồ ngốc. Nhưng Diệp Phàm nghĩ lại, trong một số tình huống cực đoan, cũng không mất Vi là một quân bài tẩy giữ mạng. 3 triệu thì 3 triệu mua danh tính dị giáo đồ tài thành công. Số dư tài khoản 2,3 triệu. Quyền hạn lưu đầy dị giáo đồ. Thời gian hồi chiêu 1 tháng. Ta nghĩ ngươi có thể lờ nó đi. Lưu đầy đến Hoang Nguyên, không có 1 năm rưỡi thì không về được đâu. Diệp Phàm không nghĩ ngợi nhiều, lại có học sinh đến báo cáo công việc rồi. Số dư 7,8 triệu. Diệp Phàm nhìn số dư hệ thống, chắc hẳn đội ngũ đã quay về gần hết rồi. Giáo quan 8 đại doanh tập hợp xong, tổng cộng hơn 13.000 người. 13.000 sao không phải người càng lúc càng đông? Biến thành gấp 3 lần ban đầu rồi à? Ở đây trà trộn không ít dân bản địa nhỉ? Giáo quan ghi nhớ, và hơn nữa gần đây trong đội ngũ quả thực đã trà trộn không ít thành phần nguy hiểm. Chúng tung tin đồn khắp nơi, nói giáo quan thầy là dị giáo đồ, lại còn nói có đầu có đuôi, tạo thành quy mô lan truyền không nhỏ. Ngô Khải Phàm đây không phải nói bừa, đều là sự thật cả. Nói xong cậu ta cẩn thận nhìn vị giáo quan này, muốn xem phản ứng của đối phương. Không phải cậu ta không tin giáo quan, mà là đối phương nói nghe thực sự không giống giả. Tiểu Ngô em có phải dị giáo đồ không? Tất nhiên là không rồi, thế thì khéo quá. Ta cũng không phải. Khải Phàm mà em không phải dị giáo đồ. Ta cũng không phải. Vậy ai là người giáo quan sắp xuất hiện chính là hắn. Đám dân bản địa tung tin đồn chính là chúng, và cũng chỉ có thể là chúng. Khải Phàm đừng nghĩ nhiều. Giáo quan mãi mãi là giáo quan, lại còn lừa em được sao? Giáo quan nói đúng, chúng chính là dị giáo đồ, cũng chỉ có thể chúng là dị giáo đồ. Ngô Khải Phàm nói xong, sắc mặt lạnh lùng rời đi, chuẩn bị đi thực hiện một cuộc đại thanh trừng. Lúc trước ngươi nói ta là dị giáo đồ à? Ta chắc chắn sẽ không thèm để tâm. Bây giờ ta thực sự là dị giáo đồ rồi đây. Hắc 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 hắc. Phạm giáo quan có đó không? Em muốn tìm thầy báo cáo công việc. Chỉ cần mình dám có chút cử động lạ, tuyệt đối sẽ khiến đầu thân tách rời. Sao anh phát hiện ra tôi? Không nên thế chứ. Vừa rồi bao nhiêu người báo cáo công việc đều không sao. Cô không nên quan tâm đến cái mạng nhỏ của mình sao? Cô không nghĩ rằng ai cũng có tư cách báo cáo công việc với ta chứ? Danh trưởng của 8 đại doanh, cũng như các nhân tố nòng cốt do danh trưởng đề cử, không ít người đã đến báo cáo công việc rồi. Cô báo cáo cái loại công việc gì? Có tư cách báo cáo sao? Vậy anh có tha cho mạng nhỏ của tôi không? Tất nhiên rồi, nhưng mà tiền mua mạng cô cũng phải để lại chứ. Hứa Hàm nghiến răng, lấy ra mấy món quy tắc khí. Đối với tiền mua mạng Hứa Hàm lấy ra, Diệp Phàm không dám trực tiếp cầm lấy, nhỡ đâu bị cái quy tắc âm phủ nào đó gài bẫy thì sao? Đành trực tiếp để hệ thống thu hồi hừ. Cho cô một cơ hội cuối cùng. Thân giá của đám dân bản địa đỉnh cấp các cô ước tính đều từ 5 triệu trở lên. Cô đưa hơn 2 triệu thế này là hơi lừa người đấy. Hứa Hàm nhìn Diệp Phàm không giống như đang nói dối, nghiến răng lại lấy ra thêm mấy món quy tắc khí. Thực sự không cần nhiều thế này đâu. Đúng là não tôi hỏng rồi. Lại đi nghe lời người khác tới đây. Tiến khách vào nhà, cướp bóc, xử lý người không thành, cấu kết dị giáo đồ làm loạn quân huấn. Các tội cùng phạt 20 triệu không nhiều chứ? Tôi thấy nhiều 7 ngày. Vậy tôi có thể đi được chưa? Đi đâu mà đi. Chuyện cô tiễn khách hụt tôi đã giải quyết xong. Nhưng cô với tư cách là dị giáo đồ, ý đồ tiễn giáo quan đi, lật đổ đợt quân huấn 9 trường lần này, vẫn còn chưa xong đâu. Nếu anh còn ép tôi sẽ trực tiếp rút khỏi quân huấn. Rút khỏi quân huấn rốt cuộc có sao không? Anh và tôi đều hiểu rõ. Ây Hứa Hàm đồng học, em nói gì vậy chứ? Ta là giáo quan, sao có thể ép học sinh rút khỏi quân huấn được?
Ta biết em là vì bị dị giáo đồ mê hoặc. Giáo quan, đây là đang cho em một cơ hội lập công trục tội. Chỉ cần em dẫn ta quét sạch đám dị giáo đồ trong doanh trại, mọi nợ nần xóa sạch thế sao? Được, nhưng anh phải đảm bảo với tôi là không để ai ở lại. Hoặc là không làm, hoặc là làm cho tuyệt. Hứa Hàm vào lúc này chắc chắn chọn chính mình, bao gồm cả việc tiễn hụt Diệp Phàm lúc đầu. Cô ta cũng là vì chính mình, chỉ là cô ta đã thất bại nên mới đổ lỗi cho sự mê hoặc của bạn học Ha. Rất tốt, em thắng rồi, đi thôi. Lý Dương đây là Hứa Hàm đồng học. Cô ấy đã tố cáo cho ta vài tên dị giáo đồ đang trà trộn trong đám học sinh, cậu dẫn người đi bắt chúng lại. Đám dị giáo đồ này thực lực mạnh mẽ, nhờ dẫn theo nhiều người một chút, dỗ Thơ giáo quan đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Sau khi mua danh tính cảnh viên, Hứa Hàm một mình đến để nghĩ quẩn. Chẳng ngờ bị ta ăn sạch sành xanh, còn gánh thêm khoản phạt khổng lồ 20 triệu. Ngay khi ta đang đắc ý vênh váo, hệ thống lại vang lên. Danh tính mới hôm nay đã được làm mới. Còn 8 tiếng nữa là đoàn giáo quan đông đảo sẽ đến Giang Thành. Danh tính phó hiệu trưởng Đại học Hắc Long. Quyền hạn một thân thể không thể bị hẹo. Trong Đại học Hắc Long người có quyền miễn trừ tuyệt đối. Trường không đổ người không mất. Giá danh tính 300 triệu quy tắc tệ. 7 loại quyền hạn không gian thao tác đều cực lớn. Tuy tiện lấy một cái ra cũng có thể chơi đủ kiểu. Đồ tốt chỉ có nhược điểm duy nhất là đắt. Giáo quan, đám dị giáo đồ do Hứa đồng học tố cáo đều đã được xử lý. Đây là chiến lợi phẩm thu được, mời giáo quan xem qua. 1 món cho cậu, 2 món còn lại thưởng cho cấp dưới. Đa tạ giáo quan. Quả nhiên đi theo giáo quan sẽ có tiền đồ mà. Trên người mình hiện giờ đã có 3 món quy tắc khí nhị giai rồi. Ai mà hình dung nổi, đây là một vị khách phương xa đang tham gia quân huấn chứ. Đúng rồi, Hứa Hàm đâu? Xin lỗi giáo quan, em đi đuổi theo ngay. Không cần, Hứa Hàm không có vấn đề gì. Ta chỉ tùy tiện nhắc tới thôi, giải tán đi nghỉ ngơi cho tốt. Ngày mai có một trận chiến ác liệt đầy dõ Thơ giáo quan. Chào các em học sinh, ta tên là Phạm Hân, giáo quan duy nhất của đợt quân huấn này. Mới một ngày trước thôi, vì chúng ta đồng tâm hiệp lực, hoàn thành rất tốt nhiệm vụ giai đoạn 1. Đám dân bản địa bị chúng ta đánh cho tè ra quần, lại dám cấu kết với dị giáo đồ, muốn mượn tay chúng để loại bỏ chúng ta. Đại ca, lát nữa đại chiến bùng nổ, chúng ta đánh ai? Là đánh đội ngũ giáo quan sắp xuất hiện, hay là đánh đội ngũ dị giáo đồ nơi chúng ta đang ở đây? Nhớ kỹ, lát nữa đám giáo quan mạo danh xuất hiện, đó chính là đội ngũ dị giáo đồ chúng ta cứ đánh chúng. Đánh dị giáo đồ. Lưu Trần 2 ngày nay cũng bị cục diện này làm cho mơ hồ. Nhưng cậu ta nhận thấy học sinh quân huấn hợp sức đánh giáo quan dường như hoàn toàn không có vấn đề gì, bởi vì xử lý giáo quan mới có cơ duyên kinh thiên động địa. 10 phút sau, hành tung của dị giáo đồ sẽ hiển thị trên bản đồ hành động của giáo quan. Mọi người cùng bản giáo quan đi xử lý dị giáo đồ. Xử lý dị giáo đồ. Xử lý dị giáo đồ. Ôi, cái quái gì thế này? Ta tên là Tạ Mỗ, sinh viên năm 4 Đại học Kinh Thành. Ta rất may mắn được chọn làm giáo quan quân huấn lần này. Hôm nay phải xuất phát đi truy đuổi xử lý các đàn em. Sướng quá, sao đầu ta lại bay lên rồi không đúng? Là thân thể ta đổ xuống rồi. Ta bị đầu thân tách rời rồi. Cái cơ chế chó má này lại dám trực tiếp truyền tống ngẫu nhiên một giáo quan đến ngay trước mặt ta. Nếu không phải ta rút dụng cụ đủ nhanh thì thực sự có chuyện rồi. Dị giáo đồ chi là lũ gà đất chó sành thôi. Bản giáo quan có thể tùy tay xử lý. Các em học sinh đừng sợ hãi, chú ý hành tung của dị giáo đồ. Xông lên. Giáo quan uy vũ, giáo quan uy vũ. Giáo quan Diệp Phàm chào anh sắp tiến vào bãi quân huấn Giang Thành. Đang kiểm tra vị trí. Anh đã đến Giang Thành. Ngẫu nhiên phân phối danh tính ẩn danh Hắc Miêu. Sau này anh sẽ dùng tên này để đăng nhập bảng xếp hạng giáo quan. Bảng xếp hạng giáo quan tải thành công. Nhấp vào để xem nhiệm vụ cưỡng chế do Liên minh cao đẳng công bố. Ít nhất xử lý 10 tân sinh viên quân huấn. Nhiệm vụ cưỡng chế không hoàn thành sẽ bị cho bay màu tại chỗ. Một Hắc Miêu xử lý 362, 2 Bạch Hổ xử lý 2. Các đàn anh đàn chị, tôi tới đây, hắc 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 hắc. Chào giáo quan. Yên tâm, với tư cách là giáo quan, ta không tham gia vào việc bình chọn khen thưởng của các em đâu. Ta chỉ cung cấp hỗ trợ hỏa lực cho các em để giảm bớt thương vong nếu dị giáo đồ cuối cùng bị ta tiễn đi. Cái đầu này vẫn sẽ tính cho người có độ cống hiến lớn nhất trong số các em. Đa tạ giáo quan.
Chết tiệt, lại có kẻ thường xuyên cướp đầu người. Thế này thì ai mà cướp lại được chứ? Khoảnh khắc Diệp Phàm dứt lời, 800 đao phủ phục kích trong những tòa nhà bỏ hoang hai bên. Chỉ còn lại 10 người làm mồi nhử. Lúc này một giáo quan nghênh ngang đi tới. Thú vi, thật đúng là thú vi. Tân sinh viên năm nay ngông cuồng vậy sao? Mới có 10 người đã dám đối mặt trực tiếp với bản giáo quan. 10 cái đầu này đủ để ta dẫn đầu vượt xa. Đây đúng là một miếng mồi béo bở. Hắc hắc, anh em xử hắn cho ta. Xẹt xẹt xẹt. Lên lên. Ôi trời. Còn những viên đạn này là chuyện thế nào vậy? Trúng rồi, hơi bị đỉnh đấy nha. Tay giáo quan này có vẻ né không nổi nữa rồi. So với mấy tên bản địa có nguyên bộ trang bị thì héo hơn nhiều. Theo phát đạn cuối cùng từ đồ chơi, kết quả trận đấu đã rõ 10-10. Cái đầu này cuối cùng cũng về tay Diệp Phàm. Ai mà nhanh hơn được đồ chơi chứ? Diệp Phàm lấy xong điểm hạ gục liền rời đi ngay, tiến đến địa điểm tiếp theo. Cứ như vậy, thế là chiến trường nào hắn kịp đến, điểm hạ gục đều bị hắn hốt trọn. Cái đầu thứ 9 đã vào tay. Hiện tại, đã trôi qua 3 tiếng kể từ khi các giáo quan xuất hiện. Lúc này tình hình trên sân đã hoàn toàn loạn cào cào. Cái đội hình bát nháo này được lừa tới bằng danh tính giáo quan duy nhất, trước lợi ích đã sớm tan đàn xẻ nghé. Mạnh ai nấy chiến. Tiếp theo cứ đơn thương độc mã mà làm thôi. Mấy cái đội ngũ này, rốt cuộc bên nào là dị giáo đồ tôi chả phân biệt nổi nữa rồi. Lỡ như mình là đứa bị dạy dỗ mạnh thì hỏng bét. Sau khi mua danh tính cảnh viên, ta dẫn theo vạn quân, bắt đầu vây quét các giáo quan thật sự. Còn ta lại trốn một bên lẻ lút cướp mạng. Ngay lúc tình hình đang hỗn loạn, ta quyết đoán bắt đầu kế hoạch dụ xử lý. Huynh đệ, khoan hãy ra tay. Ta cũng là giáo quan đây. Ly Bà luôn nhìn thấy thẻ giáo quan của Diệp Phàm, cảnh giác trong lòng vẫn không hề buông lỏng, vẫn nắm thật chặt lấy chui đồ chơi. Dù sao giữa các giáo quan cũng có thể xử lý lẫn nhau, hơn nữa còn có lợi để thu về. Huynh đệ, chuyện là thế này. Ta phát hiện một đám tân sinh viên đang tụ tập, số lượng cũng phải tầm 100 đứa. Một mình ta chén không hết, nên muốn hợp tác với huynh đệ xử lý miếng mồi ngon này. Nếu huynh đệ không có hứng thú thì ta đi tìm người khác vậy. Huynh đệ, xin dừng bước. Tôi là Lý Bá Luân, Đại học Kinh Thành. Không biết lời huynh đệ nói có thật không? Ha ha ha, ta lừa huynh đệ làm cái quái gì chứ? Nhưng chỉ dựa vào hai người mình liệu có xử nổi 100 người kia không? Xử được, vì anh Lý đã tự tin như vậy. Thì chúc chúng ta hợp tác vui vẻ. Chúng ta qua đó ngay thôi, nếu không để kẻ khác nâng tay trên thì không hay đâu. Diệp Phàm vừa nói vừa đi, Lý Bá Luân lập tức theo sát, nhưng vẫn luôn giữ sự dè chừng. Rất nhanh, cả hai xuất hiện trên một tòa nhà sập xệ. Anh Lý, nhìn phía trước đi, tôi đâu có lừa anh. Lý Bá Luân nhìn theo hướng ngón tay của Diệp Phàm, quả nhiên thấy một đám đông nghịt tân sinh viên. Hắn lập tức vui mừng khôn xiết. Sự cảnh giác với Diệp Phàm cũng hoàn toàn được gỡ bỏ. Trời ơi, nhiều tân sinh viên thế này thì phát tài rồi. Làm người ấy mà, chớ có vội mừng sớm. Sao lại có thể để lưng mình cho người lạ chứ? Diệp Phàm nhìn cái xác của kẻ vừa ra đi, tiến lên lục lọi một hồi. Đám giáo quan này toàn lũ nghèo kiết xác. Diệp Phàm vừa chửi đồng vừa thu dọn thanh đồ chơi nhất giai duy nhất của đối phương, rồi xuống lầu rời đi. Sau khi nếm được vị ngọt, đối tác thiên sứ của kỳ quân huấn này đến Diệp Phàm chính thức lên sóng. Ái cha, đám giáo quan này nói cho cùng cũng chỉ là đại học sinh thôi mà. Đây là cảm giác khi Diệp Phàm lừa được cái đầu thứ 11. Hiện tại hắn đã nắm trong tay 20 cái đầu giáo quan rồi. Mọi chuyện đều được làm y như đúc. Khi Diệp Phàm định lấy cái đầu thứ 21 thì đã xảy ra biến cố. À, sao tự nhiên lại nhổ nước bọt vào tôi? Cái mạch não kiểu gì thế này không biết. Đây là quy tắc khí thứ 3 của đối phương rồi. Hơn nữa món nào cũng thuộc hàng cực phẩm. Lần này trên người mình không mang theo quy tắc khí mạnh, đánh không lại giáo quan này rồi. Phương Vũ săn lùng đại học sinh, tập kích giáo quan, xử lý người không thành, phạt tiền 3 triệu. Một tờ biên lai phạt bỗng dưng xuất hiện trước mặt Phương Vũ. Hắn nhìn tờ biên lai, đôi mắt lập tức bốc hỏa. Nếu người dám bước tới một bước nữa, ta bảo đảm đầu ngươi sẽ lìa khỏi cổ đấy. 3 triệu thì nỗ lực vài năm là trả xong. Nhưng nếu hôm nay liều mạng mà thua thì sao? Tôi không dám cược. Ông bố đang nằm liệt giường của tôi càng không thể cược nổi. Sau 30 giây giằng co, Phương Vũ nhìn sâu vào Diệp Phàm thêm một lần nữa, rồi từ sân thượng nhảy thẳng xuống. Hê si. Si chút nữa là lãng phí một lần vấn chản rồi. Tuy không xử lý được giáo quan, nhưng cho vay được 3 triệu tiền nợ đen thì cũng sướng rơn. Chào bạn học, tôi cũng là giáo quan đợt này đây. Tôi phát hiện, biến đi.
Được rồi. Khoan đã, ngươi là tên dị giáo đồ đó. Diệp Phàm nghe thấy câu này thì chân càng bước nhanh hơn, trực tiếp phi như bay. 5 phút sau, Diệp Phàm vừa thở hồng hộc vừa ngoảnh đầu nhìn. Cô đừng có qua đây nha. Đại tỷ à, mua bán không thành thì tình nghĩa vẫn còn mà. Chúng ta chẳng qua là không đạt được thỏa thuận hợp tác thôi. Cô cứ đuổi theo tôi mãi làm gì? Ngươi chạy cái gì? Cô đuổi thì tôi không chạy chứ làm sao? Ngươi không chạy thì sao ta đuổi theo ngươi được? Bà cô điên này đúng là chẳng nể năng lý lẽ gì hết. Vấn chảm. Vấn chảm thất bại. Mục tiêu hướng nội, không thể dùng vấn chảm. Mó nó chứ. Lúc đầu thì đạn vô hiệu, giờ lại đến vấn chảm vô hiệu. Má ơi, mụ này chắc chắn đang vờn mình như vờn khỉ rồi. Một siêu phàm giả mà không đuổi kịp người bình thường như ta sao? Hệ thống, kiểm tra danh tính có thể mua hôm nay. Quyền hạn danh tính con bạc. Cực mạng, hô lớn ta muốn cực mạng với ngươi. Có thể kéo một người vào nghịch mệnh đổ lầu. Chơi một trò chơi đạt cực sinh mạng. Giới thiệu danh tính, luôn có kẻ muốn dựa vào đây để nghịch thiên cải mệnh, mà không biết rằng đã cược là sẽ thua. Giá danh tính, 8 triệu quy tắc tệ. Hệ thống, trả lời ta một câu coi. Cái giá danh tính này có phải ngươi tự ý hét bừa không đấy? Sao tự dưng lão tử vừa có 8 triệu một? Ngươi đã tung ngay cái danh tính 8 triệu ra rồi. Mua thì mua, không mua thì thôi. Mua ngay cho lão tử. Tải danh tính con bạc thành công. Số dư tài khoản 100.000 quy tắc tệ. Lúc này anh cách đã đuổi đến sát nút. Nhìn Diệp Phàm đột nhiên dừng lại. Sao không chạy nữa? Không phải giỏi chạy lắm sao? Chạy hết hơi rồi. Không phải cô thích chơi sao? Ta chơi với cô trò này hay hơn nhiều. Ta muốn cực mạng với cô.